Bản mới của Devil May Cry có vẻ không được lòng anh em fan cứng lắm. Vậy nên hôm nay tôi đã đem tới cho các fan của Devil May Cry bản 2007 đây, đưa anh em về với phiên bản anime đầu tiên của thợ săn quỷ Dante. Đến với một thế giới nơi mà những câu hỏi không ngừng được đặt ra. Liệu thứ đáng sợ là những con quỷ đến từ địa ngục hay là chính những con người ở bên cạnh chúng ta? Thôi không dài dòng nữa, cùng chúng mình theo dõi hành trình của anh chàng thợ săn này nhé. Mở đầu với một buổi tối tại quán bar trong hẻm, Dante bước vào và gọi một ly kèm dâu. Yêu cầu kỳ lạ của anh khiến chủ quán giật mình ngạc nhiên. Trong đàn nói chuyện, Dante nhắc vu vơ đến chuyện một quán bar nào đó bạo lực, lấy mạng sống thay vì tiền, tiện thể trêu chọc hai ông bạn đang chơi poker phía sau. Một tên liền đứng dậy và tiến lại chỗ anh. Ngay lập tức tiếng súng vang lên, Dante cho hắn ăn ngay một viên kẹo đồng vào giữa trán, khiến hắn bộc lộ bản chất và biến thành một con quỷ. Tên bạn đồng hành cũng hóa quỷ theo, nhưng kết cục cũng chẳng khác bạn hắn là bao. Tên chủ quán trốn sau cánh cửa cũng bị Dante phát hiện rồi đâm xuyên cửa với thanh kiếm của mình, bố nó thêm một lời nhắn: sau này có mở cửa hàng thì nhớ bán kem dầu đấy. Ngay khi anh định rời đi, một con bướm kỳ lạ rải thứ bụi gì đó lên cơ thể hấp hối của tên chủ quán, khiến hắn hóa quỷ và sống thêm đâu đó 3 giây trước khi bingo. Trở lại với văn phòng Devil May Cry, tại một góc nào đó trong thành phố, Dante đang vừa thư giãn gọi một chiếc pizza vừa đọc báo. Hôm nay Morrison đến mang theo một cô bé tóc vàng xinh xắn. Tên cô là Patty Lowell, là người con bị bỏ rơi của nhà Lowell, phải sống tự lập từ nhỏ. Tuy nhiên nhờ bản di chúc ông bố để lại, Patty bất ngờ được thừa kế toàn bộ gia tài của nhà Lowell với điều kiện là quay trở về trong vòng 1 tuần. Vì thế nên nhiệm vụ của anh là hộ tống kiêm bảo vệ cô bé trên đường tới đó. Xách theo cây đàn gia truyền, Dante lái xe cùng Patty lên đường. Đột nhiên có một chiếc xe tải đi ngược chiều xuất hiện. Dante thấy mùi không thơm liền rút súng. Một con quỷ chui ra từ thùng xe và tấn công, bị hạ gục ngay lập tức. Báo hiệu nhiệm vụ lần này thực chất không hề đơn giản. Tại biệt thự nhà Lowell, mấy anh em đang bàn với nhau về di chúc của cha để lại. Có vẻ như họ chính là những người đứng sau con quỷ cản đường Patty hồi sáng. Quay lại với hai người kia, đi xe không ổn thì ta chuyển qua đi tàu. Dante nằm dài ra ghế. Anh phát hiện Patty đang chăm chú nhìn vào sợi dây chuyền và gặng hỏi. Được biết trên đó là bức hình của Patty và mẹ. Đang say sưa nói chuyện thì có một tên kỳ lạ đến đòi ngồi chung. Tàu thì vắng mà lại muốn ngồi chung thì đúng là quá kỳ cục. Vừa đặt mông xuống, hắn bị đánh một phát vào đầu và ngã nhào ra đất, máu chảy đầy sàn. Tuy nhiên có vẻ lần này thủ phạm không phải Dante. Người soát vé cùng những vị khách khác gồm một ông già và một đôi tình nhân đồng loạt chạy đến, nghi ngờ anh chính là hung thủ. Dante bình tĩnh phân tích với các hành khách trên tàu, rồi phát hiện có một con quỷ đang nấp ở đâu đó. Tuy nhiên cái đầu khổng lồ của nó nhanh chóng bị phát hiện bên ngoài cửa sổ. Tiếng súng ngay lập tức lại vang lên. Dante đục quả lấp vào tàu và bắn vào khắp cơ thể con quỷ cho đến khi phát hiện ra bản thể thật đang ngồi ở một toa gần đó. Anh bước tới rồi dễ dàng kết thúc nó với một viên đạn. Buổi tối, hai người dừng chân tại một nhà nghỉ nhỏ. Khi bước vào, Patty để ý thấy một tấm poster có hình một ca sĩ tóc vàng. Patty nhận ra người đó rất giống mẹ mình, liền hỏi chủ quán cô có thể tìm người đó ở đâu. Dante ngắt lời và từ chối với lý do mẹ cô bé được cho biết là đã qua đời. Tuy nhiên Patty đã biết được sự thật rằng mẹ cô chỉ biến mất và đang bị quỷ săn đuổi. Vì muốn bảo vệ an toàn cho Patty nên bà mới để con bé ở trại trẻ mồ côi và sống tách biệt. Dante dần thông cảm rồi bảo Patty đi ngủ. Nửa đêm Dante chợt tỉnh dậy, thấy Patty không còn trong phòng. Anh chạy xuống dưới sảnh và phát hiện tấm poster trên tường là do một con quỷ bướm hóa thành. Tên chủ quán lúc này hiện nguyên hình là một con yêu tinh với giọng cười cợt nhả. Dante liền tra hỏi hắn, bất ngờ là hắn nói mình biết tất cả về Dante. Không những thế, tên này còn ngoan ngoãn lái xe đưa anh tới chỗ Patty sau đó. Trên xe hắn có bàn về việc hiện tại đang có 4 con quỷ đang tranh giành quyền lực trong thế giới quỷ. Dante có vẻ không quan tâm lắm, chỉ hỏi ai là người ra lệnh cho hắn. Tuy nhiên hắn nói mình chỉ là trung gian thôi nên không biết gì cả. Lúc này Patty đã đến một nhà hát. Cô bé bước vào và thấy một người phụ nữ tóc vàng giống hệt như mẹ mình đang biểu diễn dưới ánh đèn sân khấu. Patty bước tới và ôm chầm lấy mẹ. Niềm vui chả được mấy chốc, Patty ngẩng đầu lên thì phát hiện thực ra cô đang ôm một con quỷ với bộ nanh cực kỳ gớm ghiếc. Nền sân khấu sập xuống và các con quỷ cũng bắt đầu xông tới. May mắn là Dante đã tới kịp lúc và tiêu diệt lũ quỷ. Tên yêu tinh có ý định nhân cơ hội diệt Patty, lãnh thưởng cũng bị dọa chạy đi mất. Ngày hôm sau, một người phụ nữ cũng có mái tóc vàng nhưng ngắn hơn xuất hiện tại dinh thự nhà Lowell, tự nhận mình là Patty Lowell và tới để thừa kế tài sản. Cô ta cũng tiết lộ mình tìm thấy một cô bé cùng tên nên đã lợi dụng để bảo vệ bản thân. Cứ tưởng mọi việc sẽ chót lọt, không ngờ kẻ trước mặt vì quá tức giận nên đã hóa thành một con quỷ khổng lồ và giết hết những anh em khác trong phòng. Chỉ còn một mình cô gái.
Con quỷ lao tới cắn nhưng đột nhiên bị khựng lại, chảy máu rồi gục xuống. Khói thuốc súng bốc lên từ một khẩu súng của Dante. Anh và Paddy nhỏ đã đến nơi. Thấy con quỷ tiếp tục vùng lên, Dante phấn khích lôi ra thanh kiếm khổng lồ của mình và tiếp tục chiến đấu. Trận chiến diễn ra căng thẳng với phần thắng thuộc về Dante. Sau khi con quỷ bị tiêu diệt, người phụ nữ ngỏ ý muốn nhận nuôi Paddy nhỏ để bù đắp những gì đã gây ra, nhưng cô bé đã từ chối. Thế nhưng Paddy vẫn nhận được một khoản tiền bù đắp khá lớn, đủ để mua quà cho các bạn ở cô nhi viện, rồi chuyển qua ở với Dante. Tiện tay lấp đầy văn phòng của anh với rất nhiều gấu bông và đồ trang trí. Giờ cái văn phòng này trông giống nhà trẻ hơn rồi đấy. Nhiệm vụ thứ hai bắt đầu tại một cuộc đua đường phố. Michelle và đàn em đang đua với nhau. Đến một cây cầu, Michelle thấy một chiếc xe với đèn pha màu đỏ kỳ lạ xuất hiện phía sau và nhanh chóng vượt qua cậu với tốc độ cực nhanh. Điều đó làm anh cay cú rồi vặn ga đuổi theo, nhưng sau đó đã tông phải một chiếc ô tô và thiệt mạng. Tất cả diễn biến đều được hai anh trai áo đen này quan sát từ xa. Vụ này được giao cho một thợ săn quỷ chuyên nghiệp, đó là Lady, một cô gái chiến đấu với phong cách sử dụng những khẩu súng kết hợp với cây dao gắn ở hai nòng. Tuy nhiên Lady không muốn lo vụ này một mình, thế là cô đến rủ Dante đi cùng. Dante nhận lời vì có vẻ văn phòng này ít job nên cũng hơi vã. Lady dẫn anh đến khu phố của dân tổ, nơi diễn ra các cuộc đua trái phép. Sau khi trao đổi với mấy tên đàn em, cô nhanh chóng có được sự chú ý của tên đại ca. Đây là Vincent, được giới thiệu là em trai của người đã bị tai nạn đua xe hôm nọ. Lady đề nghị một cuộc đua với Vincent rồi dí cho Dante. Lúc đầu anh định từ chối, nhưng sau khi nghe kể về một tay đua huyền thoại trên đoạn đường này với biệt danh là Mắt Đỏ, một kẻ mà tất cả những ai đua cùng đều bỏ mạng, thì Dante đổi ý và trèo lên xe và bỏ cây kiếm ngoại cỡ lại cho Lady. Cuộc đua diễn ra vào buổi tối. Dante có được lợi thế ban đầu và dẫn trước. Vincent kích hoạt bộ nitro rồi vượt lên, cho Dante hít khói. Tay đua với chiếc xe có đèn phá đỏ cũng tham gia và vượt lên phía trước từ bao giờ. Đến đoạn cây cầu, Dante nghe thấy một âm thanh lạ khiến giác quan rối loạn và đường đua tối đi. Cùng với đó là bóng dáng của một con quỷ hình đầu lâu xuất hiện. Dante nổ súng nhưng lại trúng xe Vincent. Âm thanh làm anh phát hiện và thú súng lại. Phía Vincent cũng gặp tình cảnh tương tự, nhưng thay vì thấy bóng quỷ, Vincent nhìn thấy bóng lưng của Michelle đang lái xe phía trước. Vincent tăng tốc hết cỡ đuổi theo. Tình huống đang rất bất lợi. Dante nảy ra một giải pháp, anh nổ súng phá hủy cây cầu. Âm thanh lạ nhờ đó cũng biến mất. Dante vượt lên và thấy Vincent như một người mất hồn, liền dừng xe Vincent lại và tiếp tục truy đuổi. Lady cũng đã tới và quăng cho Dante cây kiếm. Anh đuổi kịp và phát hiện một chiếc xe phía trước chính là con quỷ với con mắt màu đỏ. Anh dừng xe và đâm nó một phát sâu vào cổ. Con quái vật ré lên đau đớn, mọc ra hai tay và biến bánh xe trước mặt thành một lưỡi cưa to và sắc đè xuống Dante, khiến anh gặp bất lợi. Ngay lúc này, Lady xách khẩu bazooka to đùng nhảy tới bắn vào giữa con mắt, khiến nó nổ tung, đồng thời tiêu diệt con quỷ. Hình bóng Michelle lái xe được tạo ra trên lưng con quỷ cũng tan chảy, để lại Vincent với tiếng khóc đầy tiếc nuối và đau khổ. Nhưng dù sao vụ án cũng đã kết thúc. Giờ là lúc ăn chia. Lady gọi báo cho Dante rằng đã có tiền thưởng của anh, nhưng vì anh đã phá mất toi cả cây cầu trong lúc làm nhiệm vụ nên chẳng có xu nào cả. Thế là Dante bị Lady dụ làm nhiệm vụ không công, không được gì hết. Buổi chiều muộn ở một nơi nào đó, một cô gái xinh xắn đang vội vã chạy về nhà vì sợ bị cha mắng. Đây là Angelina. Bước chân hậu đậu ở bậc thang làm cô bất ngờ ngã xuống. Đúng lúc đó một chàng trai bước lên từ phía dưới, nhặt lấy chiếc giày rơi ra của cô, nhẹ nhàng tiến tới hỏi: "Cô không sao chứ?" Người này chạm bàn tay lên cái chân đau của cô và làm một điều gì đó giúp nó lành lại một cách nhanh chóng. Cô gái thắc mắc liệu đó là ma thuật hay ảo thuật, nhưng anh chỉ khẽ bật cười rồi rời đi. Có vẻ cô đã lay động trước những cử chỉ lịch thiệp từ chàng trai. Cô cố hỏi tên và biết được anh ta tên là Brad. Sau đó không lâu, hai người bắt đầu hẹn hò và có những khoảng thời gian hạnh phúc bên nhau. Cho đến khi cha cô gái phát hiện ra mối quan hệ này và ra sức ngăn cấm. Vậy tại sao cha cô lại phải làm vậy? Để biết nguyên do thì chúng ta sẽ chuyển qua văn phòng của Dante. Lúc này Paddy đang loay hoay sửa chiếc TV đang bị hỏng. Hôm nay là tập cuối cùng của bộ phim cô yêu thích, Chuyện tình mùa xuân. Morrison vừa tới, mang theo một nhiệm vụ. Dante chê mấy nhiệm vụ của Morrison chẳng kiếm được bao nhiêu. Thực ra mấy vụ diệt quỷ có tiền công cao đấy chứ, khổ cái ông bạn đập phá hơi nhiều thôi. Nhưng rồi Dante vẫn nhận, đi kiếm lúa mà tậu chiếc TV mới chứ còn gì nữa. Morrison và Dante tới biệt thự của khách hàng. Người thuê lần này là Mike, thị trưởng của thành phố Capulet và là cha của Angelina. Sau một hồi chào hỏi làm quen, không nhiều thiện chí lắm, chủ yếu là do ông nội này. Mike thả vào thẳng vấn đề, đặt lên bàn một tấm hình. Người ông muốn giết lần này là Brad, người yêu của con gái ông. Mike cho rằng
Người này muốn đưa con gái ông đi và dù là thị trưởng, ông không tìm thấy thông tin gì về xuất thân của hắn. Lúc này, Morrison cũng đề cập đến những vụ bóng ma giết người ở thành phố Capulet. Tất nhiên là TV ở nhà hỏng nên Dante có biết gì đâu. Thị trưởng liền đem đến một tệp tài liệu chi tiết, nói người ta cho rằng thủ phạm không phải là người. Trùng hợp thay, các vụ tai nạn xảy ra bắt đầu từ đúng thời điểm mà Brad xuất hiện. Dante đặt một câu hỏi nghi ngờ giả thuyết của bố Angelina về chuyện Brad là quỷ, thì ông nói mình đã nhìn thấy gì đó. Khi Brad đứng đón Angelina ở trước cổng nhà, ông đã nhìn thấy Brad dùng phép thuật để biến một bông hoa tàn trở nên tươi trở lại rồi cài lên đầu cô bé. Vì vậy ông chắc chắn Brad là quỷ, rồi nhắc lại yêu cầu đó cho Dante. Thật không may đúng lúc đó, Angelina trong lúc trốn ra ngoài và lý do đi vào phòng tắm đã nghe thấy hết tất cả. Cô lẻn ra ngoài hẹn gặp Brad rồi nói cho hắn biết về kế hoạch của cha mình, về một người sẽ đến để xử hắn. Cô đề nghị hai người cùng nhau đi trốn. Brad không hề hoảng sợ mà chỉ từ chối, nói rằng không muốn liên lụy tới Angelina, bảo cô hãy về nhà và mình sẽ ổn. Sau đó Brad trở về một quán rượu nhỏ, không biết mình đang bị theo dõi bởi Dante. Còn Angelina bị cha cô đánh, rồi tức giận nhốt cô vào phòng, khóa kín các cửa. Tại quầy bar, Brad ngồi một mình đọc sách. Dante bước tới ngỏ ý muốn ngồi bên cạnh, rồi gọi một cốc bia và pizza. Hai người bắt đầu trò chuyện. Họ nói về cuốn sách mà Brad đang đọc, một cuốn tiểu thuyết về tình yêu. Brad nói tình yêu thật đẹp, việc một người yêu một người khác là điều rất tuyệt vời. Dante nghe vậy cũng khẽ mỉm cười, nhưng khi Dante hỏi anh ta đến từ đâu, Brad không trả lời mà vội rời đi, nói là có việc. Pizza của Dante lúc này cũng được mang ra, nhưng có vẻ mấy miếng thịt hầm trên đó làm Dante thấy hơi khó chịu. Brad đi đến một con ngõ hẹp, một con quỷ có kích thước khá lớn chui ra từ bức tường bên cạnh. Hắn nói rằng cánh cổng sẽ được mở ra vào tối nay, nhưng hắn thì lại không muốn rời thành phố này. Hắn nói thịt người là món ăn ưa thích của hắn. Qua cuộc nói chuyện, có thể thấy chắc chắn đây chính là bóng ma giết người ở trong thành phố Capulet. Bỗng từ đâu một chiếc đĩa lia tới trúng miệng con quỷ. Dante nhai nhồm nhòm miếng pizza cuối cùng bước tới và nói: ăn nguyên cái pizza trong 5 phút là kỷ lục mới của tôi đó. Con quỷ tức giận tấn công Dante. Hắn phóng tay vào tường, rồi đột nhiên tay hắn lao tới từ vị trí bức tường bên cạnh Dante và ép lấy anh. Năng lực của nó có vẻ là dịch chuyển ra vào trên những địa hình mà hắn ta chạm vào. Tuy nhiên nếu dính sát thương thì vẫn ăn đủ. Vậy nên Dante dí súng vào bàn tay hắn rồi bóp cò. Vậy là coi như phế luôn cái tay phải. Đau đớn và tức giận, con quỷ sử dụng tay còn lại tấn công, nhưng có vẻ là do phải quay mặt đi hoặc tay không thuận nên cú đấm bị trượt. Thế là tay trái cũng mất chạy luôn, còn gì nữa đâu mà khóc với sầu. Nó chui vào tường bỏ chạy. Brad nói quả nhiên anh rất mạnh. Anh đã ở thế giới loài người 1 tháng và nói rằng có nghe đồn về Dante, một thợ săn quỷ. Vì vậy Dante hỏi xác nhận Brad là một con quỷ rồi chĩa súng vào đầu Brad. Vậy không than phiền gì chứ? Brad hỏi về cha mẹ của Dante, một con quỷ và một con người. Liệu họ có thật lòng yêu nhau chứ? Đáp lại câu hỏi này, Dante nói: ai mà biết được. Anh nghe nói trên đời có những cặp tình nhân bên ngoài thì mặn nồng, còn bên trong thì lạnh nhạt với nhau. Nhưng theo như anh thấy, họ đã thực sự rất hạnh phúc. Câu trả lời này có lẽ đã phần nào thỏa mãn Brad. Vì vậy nên anh không còn điều gì thắc mắc. Tiếng súng vang lên, nó không dành cho Brad. Con quỷ vừa nãy rơi xuống từ phía trên. Có vẻ nó định đánh lén Dante khi anh bận nói chuyện. Quyết định của Dante là tha cho Brad. Hai người chuyển đến nói chuyện ở nơi Brad gặp Angelina lần đầu. Brad kể rằng khi còn ở ma giới anh bị đối xử thậm tệ, nhưng khi chuyển sang thế giới này, Angelina lại nở nụ cười với anh. Có vẻ sau 1 tháng sinh sống, Brad đã dần yêu quý thế giới của loài người và anh không muốn nó bị phá hủy. Vì vậy Brad đã tiết lộ cho Dante về nhiệm vụ của anh đến thế giới này là mở cánh cổng cho chủ nhân của mình, một con quỷ rất mạnh. Tuy nhiên anh không có đủ sức mạnh để phản kháng. Nghe tới đây, Dante nói với Brad rằng nếu như anh yêu Angelina nhiều đến vậy thì anh có thể sống như một con người. Có vẻ như lúc này chính Dante cũng công nhận bản chất lương thiện và hiền lành của Brad. Cuối cùng, Dante hỏi cánh cổng kết nối đó ở đâu, và vị trí của nó là ở trong chính căn biệt thự của Angelina. Lúc này trong căn phòng bị khóa kín, Angelina nghe thấy tiếng hét của cha dưới sảnh. Cảm thấy có điều gì đó không ổn, cô liền đập cửa chạy xuống. Trước mặt cô là cảnh cha cô nằm trên vũng máu, dưới sàn là hình vẽ ân chú của quỷ. Cô hoảng sợ chạy đến lay cha cô dậy, nhưng ông đã nằm bất động. Kẻ ra tay chính là lão quản gia trong nhà. Có thể người quản gia thật đã bị giết và thế thân bởi quỷ. Hắn nói sớm thôi, một con quỷ mạnh mẽ sẽ đến với thế giới này rồi cầm dao tiến tới định giết luôn cô bé. May mắn là Dante đã tới kịp. Tuy nhiên ấn chú trên mặt đất đã sáng lên, báo hiệu cánh cổng bắt đầu mở ra. Brad tới đỡ Angelina và cha cô về chỗ an toàn. Con quỷ được triệu hồi đến là Belphegor.
một con quỷ có hình dáng của một con bạch tuộc hung dữ với nhiều mắt, răng nhọn. Belphegor sử dụng những xúc tu của mình gây không ít khó khăn cho Dante. Tuy nhiên vì cả cơ thể chưa chui hết được qua cổng, nó đã bị Dante dùng kiếm đâm từ trên cao vào miệng rồi đẩy nó trở lại cánh cổng. Xui cho người rồi, đến đây là cấm vận nha. Belphegor bị dìm xuống, Dante đâm kiếm xuống sàn và cánh cổng dần biến mất. Phía bên này ông già Mike đang dần hấp hối. Cũng may có Brad dùng năng lực của mình để chữa trị nên đã qua khỏi. Ngay cả lúc này, ông già vẫn chưa chấp nhận mối quan hệ của hai người. Nhưng Brad chỉ đáp, xin đừng bận tâm về điều đó, tôi chỉ không muốn thấy Angelina đau buồn mà thôi. Dante bắt đầu rời đi sau khi trói lão quản gia vào góc. Anh nói với ngài thị trưởng, xin lỗi, tôi không thể chấp nhận yêu cầu của ngài. Brad hiểu được tình yêu, anh ấy có thể sống như một con người, còn tôi chỉ đi giết quỷ thôi. Quay trở lại văn phòng, Morrison đang cố gắng sửa cái tivi bị hư cho Paddy. Dante cũng nhận được bức hình Brad và Angelina đang hạnh phúc bên nhau. Loay hoay một lúc, chiếc tivi đã được sửa xong. Vậy là tiểu thư Paddy đã có thể thưởng thức tập cuối của bộ phim kia rồi. Morrison rời đi ngay sau đó. Paddy nhận ra Dante có vẻ rất vui, mặc dù luôn ca cẩm việc anh làm không được nhận tiền thưởng. Dante đáp, lâu lắm mới được một ngày như vậy thôi. Cuối cùng ta được thấy Dante nở nụ cười dịu dàng từ phía trong góc tối. Tập 4 bắt đầu với cảnh một thanh niên đang chạy trốn khỏi một con quái vật có hàm răng sắc nhọn, cứng tới mức ngoạm được cả sắt thép. Ngoài ra con quái này còn có tốc độ cắn rất nhanh. Ngay lúc đến đường cụt, Lady lái xe đâm đổ cổng rồi tông lên con quái vật, kết liễu nó bằng một khẩu súng tiểu liên. Phát hiện còn 3 con khác, Lady yêu cầu thanh niên dưới kia rời đi rồi vặn ga lao tới. Sau một quả lái xe bắn súng kháng nghệ, 2 con quỷ đã bị tiêu diệt. Con thứ 3 ngoạm đi khẩu súng lớn của cô với tốc độ cực nhanh. Phấn khích, Lady lôi khẩu lục ra, định xử nốt phần còn lại, thì một tia sét giáng xuống trúng đầu con quỷ. Lady nhìn lên, thấy một người phụ nữ với bộ đồ da và mái tóc vàng dưới ánh trăng với tia chớp xanh bao quanh cơ thể. Nhớ lại buổi sáng khi Lady đến một nhà thờ hỏi chuyện một mục sư ở đó. Hắn cho rằng cô gái này là quỷ. Theo hắn kể lại, có người đã nhìn thấy cô ta giải phóng cho bọn quỷ. Hắn cũng nói mình đã nhìn thấy cô ta sử dụng tia sét để thiêu cháy người khác. Tóm lại, cô gái này mới thực sự là mục tiêu của Lady khi đến đây. Quay trở lại cuộc chiến, Lady đuổi theo cô gái tóc vàng lên đến nóc nhà thờ, bật cho mình trạng thái cảnh giác cực độ. Đột nhiên tóc vàng xuất hiện, đánh bay khẩu súng trên tay Lady rồi đá cô lăn đi. Nhanh chóng lấy lại thế, Lady hỏi tóc vàng thực sự muốn chiến đấu trong hình dạng này à? Có vẻ Lady để ý thấy tóc vàng không hề có dấu hiệu muốn hóa quỷ. Cô lôi ra một khẩu lục khác và bắn. Tóc vàng nhanh chóng lùi lại phía sau và cũng lôi ra 2 khẩu súng. Tuy nhiên viên đạn của tóc vàng được cường hóa bởi điện nên mạnh hơn, đánh bay viên đạn của Lady. Thấy súng ống không ăn thua, Lady chuyển qua xạ lựu đạn. Lần này tóc vàng vẫn né được, nhưng thế trận đã đảo chiều. Lady bắn liên tục và ép bực tóc vàng ra mép tòa nhà. Tóc vàng phát hiện bộ đồ của mình bị hư, thả mình rơi xuống dưới và tẩu thoát. Cảm thấy đối thủ này có nhiều điều kỳ lạ, Lady bèn đem chuyện đến hỏi Dante. Tại văn phòng Devil May Cry, Dante đang lật xem một tạp chí thời trang nữ và vừa nhìn vừa càu nhàu. Ai mà mặc mấy thứ đồ đắt vậy ta? Lady bước vào và nở nụ cười tinh nghịch. Gì đây? Tính chuyển qua giả gái đây à? Dante không bỏ lỡ cơ hội, đáp lại bằng một cái nhếch mép. Thấy ai hợp thì báo tôi nhá. Sau màn đấu khẩu quen thuộc, Dante hỏi lý do cô đến. Lady nhanh chóng trấn an rằng lần này không phải đến để đòi nợ. Cô nghiêm túc lại, hỏi Dante liệu anh đã từng nghe về một con quỷ kỳ lạ có khả năng điều khiển sấm sét chưa. Dante nhún vai thản nhiên, loại đó thì quỷ nào mà chẳng làm được. Lady khẽ gật đầu, không ép. Nhưng trước khi rời đi, cô không quên để lại một lời nhắc đầy ẩn ý. Cô ta dùng 2 khẩu súng giống hệt cậu đấy. Nói rồi, Lady rời khỏi văn phòng và vô tình gặp Paddy ở ngoài cửa. Trong lúc ấy, từ mái nhà bên kia đường, tóc vàng đang âm thầm quan sát. Cô ta biến mất ngay khi Lady bắt đầu cảm thấy gì đó. Trở lại văn phòng, Paddy mới tới đã bắt đầu săm soi quyển tạp chí mới đọc dở của Dante. Paddy nói nếu đã được chọn một bộ đồ thì phải chọn một bộ thật là đẹp. Chẳng là hôm trước tên đầu trắng này cùng Paddy đánh bài và thua chồng phó. Vậy nên Dante phải mua cho Paddy một bộ váy mà cô thích. Dante lại tiếp tục phàn nàn, ai lại mặc mấy thứ đắt vậy cơ chứ? Paddy mè nheo mắng anh chẳng hiểu con gái gì cả. Thì cũng được thôi, nhưng tiền thưởng mấy hôm trước bị Dante đem đi mua pizza với kem dầu hết rồi, đành để hôm khác vậy. Trong lúc đang làm nũng trên bàn Dante, Paddy vô tình làm đổ một tấm hình. Dante nhặt lên rồi nhìn vào đó một lúc. Không khó để nhận ra trên đó chính là tóc vàng mà Lady gặp tối qua. Vậy là Dante thực ra có quen người này. Một cuộc gọi rung lên, Dante nghe máy. À thì ra là cô. Có vẻ như 2 người đã bàn nhau gì đó.
Lady lúc này đang đi shopping súng cho buổi đi săn. Con hàng lần này có tậu là một khẩu đại bác với lưỡi dao to tướng gắn ở nòng. Tay buôn súng tự hỏi không biết quái vật cỡ nào mới phải xài khẩu súng to vậy. Một lúc sau hắn báo có một cô gái xinh đẹp đứng ở cửa. Lady vội vã xách khẩu đại bác chạy ra nhưng không thấy ai, chỉ thấy mỗi một quả lựu đạn lăn đến rồi phát nổ, đánh bay hai người vào trong. Lady ngồi dậy thấy Tóc Vàng đang đứng trên nóc nhà bên kia, nhìn một lúc rồi bỏ đi. Chắc là để trả đũa quả nết hôm qua ăn đây. Lúc này Lady phát hiện bộ đồ mình đang mặc cũng bị hư nên quyết định đi mua đồ mới trước. Đến tiệm quần áo, Lady lại vô tình bắt gặp Tóc Vàng mới thử đồ đi ra. Cô ghé tai chiều Tóc Vàng. Quỷ mà cũng có gu thời trang ghê ha. Tóc Vàng vẫn không nói gì, đưa đồ đi thanh toán. Mới nghe chủ tiệm khen những bộ đồ đó là đồ đang thịnh hành nhất hiện nay, Lady tự nhiên nổi máu hơn thua, liền đòi mua ngay những món y hệt. Trở lại nhà thờ, tên mục sư đang cáu vì Lady để cô gái kia thoát đi lúc đó. Lady cũng bày tỏ mình đang có chút ý định bỏ vụ Tóc Vàng, nhưng dù sao thì đối thủ của cô cũng đã tới. Tia chớp xanh lóe lên, Tóc Vàng phá trần nhà nhảy xuống. Cuộc chiến căng thẳng nổ ra. Lady chém được vào người của Tóc Vàng. Cô phát hiện Tóc Vàng có thể hồi phục nó một cách nhanh chóng. Tiếp tục trao đổi chiêu thức, Tóc Vàng lấy súng điện ra bắn. Lady đáp lại bằng quả thiết lửa theo dấu. Nhà thờ bị phá tan tành, rồi lại chuyển qua đấu tay đôi. Tuy nhiên có vẻ cả hai không muốn lấy mạng nhau mà chỉ nhắm vào tóc hay quần áo. Cuối cùng Lady gặp bất lợi. Tóc Vàng định dùng chiêu phóng điện thì một thanh kiếm phóng vào giữa ngăn cuộc đấu lại. Dante đã tới. Tóc Vàng bây giờ mới bắt đầu mở lời mắng Dante đến muộn. Hai người nhi nhau một hồi khiến Lady chẳng hiểu gì hết. Dante giới thiệu đây là Trish, cộng sự cũ của anh, nhưng vì không ưa làm việc chung lắm nên tách ra hoạt động độc lập. Trước đó, Trish có gọi nói là thấy Lady thú vị nên muốn trêu đùa với cô một chút. Thì tại nơi này toàn gặp mấy con quỷ yếu không à, nên chẳng có tí thử thách nào hết. Vậy nên đối với một người mạnh như vậy cũng rất vui. Tính ra hai cô nàng này cũng có khá nhiều điểm chung. Thế Dante sau khi tách ra làm thân được với một cô bạn thú vị, có vẻ khiến Trish rất vui. Nhưng dù sao thì cũng không quên nhiệm vụ. Trish tiết lộ nhiệm vụ của mình là về một tên mục sư mới chuyển đến và bắt đầu gây ra các vụ phá hoại trong thành phố. Không ai khác, chính là kẻ đã thuê Lady săn lùng Trish. Lúc này hắn từ phía sau đống đổ nát bước ra và hóa thành một con quỷ trắng đầu bò có đôi cánh lớn và móng vuốt sắc nhọn. Đây có vẻ là một con quỷ mạnh. Nhìn vào dáng vẻ thì nó là con trông mạnh nhất so với mấy con từ đầu phim đến giờ. Chỉ tiếc là đất diễn không cho phép nó được múa. Đứng trước tận 3 khẩu dân chủ như thế này thì có cánh cũng chẳng bay đi đâu được. Cuối cùng, Lady có thêm một người bạn thân mới. Hai người đi mua sắm tẹt ga rồi ghi hết hóa đơn cho Dante. Báo anh mỏi miệng xin khất bà cô ở tiệm quần áo. Lò hai cô bạn thân chưa xong, Paddy cũng trở lại văn phòng với một cái hóa đơn nữa. Vừa đi vừa tự nhủ, chắc là Dante sẽ không phản nàn gì đâu. Cùng chuyển qua một câu chuyện khác thôi nhỉ. Hôm nay Dante tới nhà hàng của Freddy. Như thường lệ, anh ngồi cạnh quầy và order một ly kem dâu. Nhân viên của quán dường như cũng đều quen biết anh. Cô phục vụ dễ thương này là Cindy, một người có vẻ khá là dễ gần và rất hay trò chuyện với Dante. Trong lúc Dante đang thưởng thức, Cindy chuyển qua nói chuyện với một anh bạn ở bàn ăn phía sau. Tên anh này là Isaac. Isaac đang tỏ ra vô cùng khó hiểu khi không biết tại sao Cindy lại không đồng ý hẹn hò với anh ta. Cindy nói rằng cô không phải tuýp người thích bị theo đuổi. Cô nói muốn hẹn hò với một người hoang dã, thông minh, điềm đạm ga lăng và dễ thương, giống như Dante vậy. Rồi cô chỉ tay vô Dante đang ngồi ở quầy. Nếu anh có một chút giống Dante, tôi sẽ suy nghĩ lại, rồi lướt lẹ đi chỗ khác. Isaac lúc này vẫn cảm thấy khó hiểu. Anh quyết định đi theo sau quan sát xem Dante là người như thế nào. Isaac theo sau Dante tới một quán bar có nhạc nhẽo tưng bừng. Ở trong góc tối, một cô gái đang sử dụng một thứ khói gì đó làm cậu thanh niên mê muội rồi dẫn cậu đi chỗ khác. Giữa đường thì bị Dante chặn lại. Cậu thanh niên bị đá vào tường thì tỉnh dậy không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Còn cô gái bị Dante kéo vào nhà vệ sinh. Isaac đi theo. Bên ngoài cửa Isaac nghe thấy 2 tiếng súng liền trốn lẹ. Dante bước ra rồi rời đi. Isaac tò mò mở cửa phòng vệ sinh rồi bước vào. Kỳ lạ là không thấy cô gái kia ở đó nữa. Đang mải mê tìm kiếm thì đụng trúng một ông chú bảo vệ. Lục lọi phòng vệ sinh nữ như thế này thì ăn đòn là đương nhiên rồi. Đem bộ mặt sừng húp đến quán Freddy, Cindy sửng sốt hỏi anh đã có chuyện gì. Isaac nói với Cindy rằng Dante là một tên biến thái, ve vãn một cô gái rồi dẫn vào nhà vệ sinh nữ. Kết quả nhận thêm một cái tát ngớ người. Tiếp tục theo đuổi Dante, Isaac bị Paddy phát hiện chạy tới hỏi. Anh hoảng sợ bỏ chạy và bị Paddy đuổi theo. Mãi mới cắt đuôi được nhờ chui vào một con ngõ lộn xộn. Buổi tối, Isaac bắt gặp Dante đang bàn chuyện với Morrison ở quán rượu. Morrison đặt lên bàn một chiếc vali đầy tiền nhìn rất mờ ám.
Dante đem chiếc vali đó rời đi. Anh đến một con hẻm và gặp băng mafia đông người. Sau một cuộc nói chuyện ngắn, đám mafia lập tức hóa quỷ và lấy súng bắn Dante. Cuộc đấu súng này lửa diễn ra, Isaac trốn sau thùng cũng bị vạ lây. Quá hoảng sợ nên cậu nhảy xuống con sông gần đó và trốn thoát. Isaac lại đem chuyện này kể lại cho Cindy và lại được đáp lại với một biểu cảm không thể ngao ngán hơn. Hết cách, tối hôm sau Isaac đột nhập vào văn phòng của Dante để tìm bằng chứng. Lục lọi một lúc, Isaac bỗng nghe thấy một giọng nói khác. Nó phát ra từ bức tranh tường cạnh bàn làm việc của Dante. Những con quỷ trong đó đang thi nhau dụ Isaac giải thoát cho chúng. Sợ quá không nói được câu nào, Isaac liền bỏ chạy. Nhưng cửa chính cũng đã bị linh hồn của một con quỷ chặn lại. Hết cách, cậu đành trốn lên phòng ngủ rồi khóa trái cửa. Đang không hiểu những thứ đó là gì thì một tên yêu tinh quái lạ xuất hiện trên cửa sổ. Nếu bạn còn nhớ thì đây chính là con yêu tinh ở khách sạn trong tập đầu tiên. Hắn tên là Sid. Sid đưa cho Isaac một chiếc hộp rồi bảo nếu muốn biết thân phận thực sự của Dante thì hãy mở chiếc hộp đó. Đúng lúc này Lady tìm tới đòi nợ. Tên yêu tinh đã trốn đi từ bao giờ. Isaac cũng trốn thoát bằng cách nhảy ra ngoài cửa sổ, đem cái chân chống nạng đến chỗ Cindy. Cô cố gắng thuyết phục cô tránh xa Dante nhưng không có tác dụng gì hết. Đem chiếc hộp về nhà, Isaac loay hoay mở ra. Bên trong hộp là một chiếc chuông có hình đầu lâu. Cảm thấy thật vô nghĩa, Isaac tức giận ném chiếc chuông đi khiến nó phát ra tiếng. Ngay sau đó anh nghe thấy xung quanh có một âm thanh quái dị. Lôi ra khẩu súng được ông cố để lại, Isaac ra đường và đụng độ một con quái vật đáng sợ cầm lưỡi hái. Tất nhiên với sự nhát gan của mình, cậu liền bỏ chạy mà chẳng bắn được phát nào. Trốn trong thùng rác, Isaac được Dante tình cờ đi ngang qua tiêu diệt con quỷ và cứu mạng. Lại một lần nữa cậu mang chuyện đến kể cho Cindy. Cô cho rằng có thể cậu vẫn đang mơ ngủ. Đúng lúc Dante tới ăn kem, Isaac thấy vậy sợ hãi chạy đi ngay. Trò chuyện với Cindy, cô nói cũng tính cho Isaac làm bạn trai, chỉ muốn anh ta giống Dante một chút. Vậy mà anh ấy lại hiểu theo cách khác, đúng là một tên ngốc mà. Hôm đó, Dante cũng được nghe Paddy và Lady kể về một kẻ nào đó theo dõi anh ở nhà. Biết đó là Isaac, Dante liền tìm tới nhà. Lúc này Isaac đang xếp đồ định rời khỏi thành phố. Bắt gặp Dante ngoài sảnh, Isaac quay đầu bỏ chạy qua cửa sổ. Dante vào phòng Isaac và phát hiện chiếc chuông nằm lăn lóc dưới sàn. Cảm thấy có gì đó nguy hiểm, anh liền tức tốc chạy theo. Cuối cùng Dante đuổi kịp khi Isaac dừng xe tại một khu đất vắng vẻ trên đường. Để cho Isaac biết mình thực sự là ai, Dante khẽ rung chuông. Một cánh cổng mở ra phía sau, ba con quỷ cầm lưỡi hái chui ra từ đó. Dante cầm súng hạ gục từng con một. Cảm thấy chưa đã tay, Dante dùng chiếc chuông mạnh hết cỡ. Màn trình diễn thực sự giờ mới bắt đầu. Cánh cổng dần mở rộng ra, một con quái vật lớn hơn bước ra. Ngay lập tức nó tích tụ năng lượng trong miệng rồi phóng về phía Dante. Những quả cầu có sức công phá là vô cùng cao, khiến đất đá bay tung tóe. Dante trong lúc né đã nhắm bắn vào mắt con quỷ. Nhưng lúc nó chưa kịp hồi phục, Dante nhảy lên cắm thanh kiếm vào miệng nơi quả cầu đang tích dở. Con quỷ nhận một vết thương chí mạng. Dante dùng súng bắn liên tục đến khi mặt trời lên. Ánh sáng mặt trời dần thiêu đốt xác con quỷ. Cuộc chiến đã kết thúc. Khi mọi chuyện dịu lại, Dante đưa cho Isaac tấm hình cậu chụp chung với Cindy mà cậu để quên ở căn hộ, rồi nói với cậu về câu chuyện của Cindy, khuyên cậu quay về thành phố. Rồi Dante ném chiếc chuông lên không trung phá hủy nó. Hôm sau tại quán Freddy, Isaac ngồi chung với Dante và cũng gọi một ly kem dâu. Có vẻ nhờ việc này mà ấn tượng với Cindy cũng tốt lên. Mọi thứ cuối cùng cũng đã bình thường trở lại. Tập phim thứ 6 mở đầu với một câu chuyện quen thuộc về nàng tiên cá. Chuyện kể rằng như một cái giá phải trả cho đôi bàn chân, chiếc lưỡi của nàng tiên cá bị mụ phù thủy cắt đi. Cùng với đó cô cũng bị lấy đi giọng hát của mình. Câu chuyện lần này là về một cô ca sĩ say mê về âm nhạc và một chàng trai luôn dõi theo cô từ phía dưới sân khấu. Tại một thư viện chứa đầy đĩa nhạc, con quái vật đáng sợ đang bới tung tất cả bản nhạc lên, như thể đang tìm kiếm một thứ gì đó. Anh bảo vệ nghe thấy tiếng động đi đến và phát hiện ra con quỷ. Không kịp kêu cứu, anh ta đã bị nó dùng móng vuốt giết chết. Cây nến của anh rơi xuống sàn làm các đĩa nhạc bốc cháy. Con quỷ kêu gào một cách đau đớn khi ngọn lửa dần bùng lên. Lúc này tại văn phòng Devil May Cry, Dante tức giận vì số hóa đơn khách hàng gửi còn nhiều hơn cả tiền công. Anh đạp hỏng luôn chiếc máy nghe nhạc vì điều đó. Paddy vừa tới đã thấy Morrison loay hoay sửa máy phát nhạc trong khi Dante nằm dài ra ngủ. Cô bé để ý thấy một đĩa nhạc đã xước được treo trên tường, liền tò mò hỏi Dante. Anh nói rằng đó là một đĩa nhạc rất hay nhưng nó đã hỏng. Tên ca sĩ và tên album cũng không còn nhìn rõ nên chẳng mua lại được. Morrison đề nghị một công việc để lấy tiền đi mua máy phát nhạc mới. Ông cũng cho rằng vụ này có thể không liên quan gì đến quỷ. Chẳng lẽ trong một tòa nhà bỏ hoang ở phía Bắc, có một căn phòng bí mật chưa ai biết đã được tìm ra. Mọi thứ trong căn phòng đó có vẻ được bảo quản khá tốt.
Điều kỳ lạ là có một lượng lớn đĩa nhạc được lưu trữ ở đó. Vì thế, một nhóm săn lùng nhạc khí đã tới và yêu cầu sự bảo vệ. Dante nhận lời và đi đến địa điểm. Ở đây anh gặp Tim, một chàng trai với đôi mắt xanh và cũng là trưởng nhóm này. Nói chuyện với Tim, cậu cho biết đây là một nhóm các chuyên gia săn lùng kho báu. Hai người có vẻ rất hợp nhau. Một người bạn trong nhóm kêu căng thẳng và bảo Tim mở trúc nhạc. Tim với lấy hộp máy phát. Dante phát hiện ra đĩa nhạc bên cạnh rồi gặng hỏi. Có vẻ như nó có một vài hoa văn khá giống với chiếc đĩa xước anh treo ở nhà. Tim nói đây là một thứ rất đặc biệt, đĩa hát của Helena Huston, một nữ hoàng nhạc rock. Dante muốn mở nghe thử và Tim đồng ý. Một giai điệu đầy năng lượng cất lên, mọi người bắt đầu lắc lư và nhún nhảy. Cùng lúc này ở phía xa, con quái vật kia cũng đang nghe thấy bản nhạc và liên tục lẩm bẩm. Ta có thể nghe thấy, đó là của ta, của ta. Trở lại với nhóm khai thác, Dante buông lời khen. Hay thật, nghe mà thấu cả lòng. Tim cũng theo đó mà kể thêm rằng cô ấy viết nhạc từ khi còn là nghệ sĩ đường phố. Dante nhận ra dường như Tim biết rất rõ về chủ nhân đĩa hát này. Cuộc nói chuyện bị ngắt quãng khi ánh đỏ dần lấp đầy khung cửa sổ. Vậy là công việc của Dante giờ mới tới. Hàng chục con quỷ nhỏ mang hình dáng cá biển phá cửa tấn công. Dante cũng nhanh chóng nổ súng, vừa nhắm vào lũ quái, vừa bảo vệ những người trong đoàn. Mấy con này tuy không mạnh nhưng được cái đông, làm Dante khá chật vật mới dọn hết được. Con trùm lộ diện phá cửa kính, sử dụng tiếng hét siêu âm thổi bay cả nhóm người. Tim bị thương và ngã xuống. Dante cất tiếng gọi tên anh ấy. Con quái nghe thấy đột nhiên khựng lại như đã nhận ra một điều gì đó. Tim lúc này đang cố gượng dậy, nhìn về phía con quỷ. Khuôn mặt và đôi bông tai đó vô cùng quen thuộc. Anh gọi tên Helena. Con quỷ thế vậy tung một đòn rồi bỏ đi. Các thành viên trong nhóm đều an toàn. Tim cũng đã tỉnh táo trở lại và bắt đầu kể cho Dante về Helena. Anh và Helena là bạn thân từ thuở nhỏ. Tim gần như không có một năng khiếu gì, còn Helena được trời ban cho giọng hát, một giọng ca quyến rũ mọi người. Tim muốn mọi người đều có thể nghe được giọng hát của cô nên đã ra sức giúp đỡ. Dần dần Helena gặp gỡ và có ban nhạc cho riêng mình. Họ đã có thể làm một buổi biểu diễn. Từ đó Helena trở nên nổi tiếng trong thành phố. Tim cũng phụ giúp trong việc giới thiệu, tìm kiếm nhà tài trợ, nhưng họ không có một nhà tài trợ nào cả. Giấc mơ tung ra đĩa hát đầu tiên thật quá xa vời. Helena chỉ được biểu diễn ở các quán bar nhỏ. Helena đã thất vọng và mất niềm tin đối với Tim. Cô nói mình chỉ muốn tất cả mọi người đều si mê giọng hát của mình. Sau cùng ban nhạc cũng có được buổi biểu diễn ra mắt rồi từng bước phát triển. Cũng đã tung ra cho mình album đầu tiên và trở nên cực kỳ nổi tiếng. Mặc dù vậy, Tim nhận ra các fan sau khi nghe giọng hát của Helena có biểu hiện rất lạ. Họ trở nên kích động và lần lượt tự sát, thậm chí còn giết hại lẫn nhau để tranh giành tấm vé đến buổi biểu diễn. Không chỉ vậy, ngay cả Helena cũng dần thay đổi. Hai người càng ngày càng xa cách. Cuối cùng Tim quyết định rời đi. Đó là tất cả những gì Dante nghe được từ phía Tim. Còn về phía Helena, khi trở nên nổi tiếng, cô cũng nhận thấy cái nhìn rất lạ mà cực kỳ quỷ dị mà những người hâm mộ dành cho mình. Cô hoảng sợ chạy vào trong phòng, để rồi nhìn thấy một con quỷ trong gương. Chính nó đã nghe được tất cả mong muốn của Helena khi nói với Tim ngày hôm đó và hiện thực hóa ước nguyện của cô. Mọi thứ đều có cái giá phải trả. Con quỷ dần chiếm lấy cả thể xác lẫn linh hồn của Helena, cuối cùng hóa thành hình dạng như hiện tại. Tim giao cho Dante hộp nhạc. Anh cho rằng con quỷ đang cố gắng tìm lại bài hát của chính mình và yêu cầu Dante dùng đĩa nhạc này để dụ nó tới. Tim hỏi Dante sẽ làm gì với con quỷ đó. Dante chỉ nói với Tim, Helena mà anh biết giờ đã không còn tồn tại. Anh thấy rồi đấy, đó chỉ là một con quỷ. Tim buồn bã bật đĩa hát rồi cầm súng nấp vào một góc. Trong căn nhà đổ vỡ, Helena dường như chưa hoàn toàn biến đổi. Cơ thể và cánh tay vẫn giống với người thường, nhưng giọng nói của con quỷ trong đầu liên tục thúc giục cô phải tiêu diệt những kẻ ngáng đường nếu muốn lấy lại bài hát của mình. Không thể kiểm soát, Helena biến hình và đến đối đầu với Dante. Hình dạng thực sự của con quỷ là một tiên cá với hai bàn tay có móng vuốt dài sắc nhọn. Nó di chuyển tự do như bơi lội trong không khí và kết hợp tấn công bằng sóng tử mang. Trận chiến diễn ra vô cùng căng thẳng. Dante dần quen với cách tấn công của con quỷ và dễ dàng né tránh. Ở phía sau sân khấu, Tim đang run rẩy với khẩu súng trong tay. Anh không ngừng gọi tên Helena và cầu xin cô hãy dừng lại. Lấy tất cả dũng khí cuối cùng, Tim hét lên, Helena. Cùng lúc đó anh thấy cơ thể của Helena ngã xuống. Dante đã tung một nhát đâm vào cổ kết liễu con quỷ. Vậy là vào giây phút cuối cùng, Helena đã nghe thấy tiếng gọi của Tim và thoát ra. Có lẽ ngay chính Dante cũng không thể lường trước được tình huống này. Helena tỏ ra vô cùng biết ơn Tim vì đã bảo vệ đĩa hát đó bấy lâu nay rồi ngất đi khi chưa kịp nói ra điều cuối cùng. Nhiệm vụ khép lại, trở về văn phòng. Paddy trong lúc đang dọn dẹp phát hiện ra đĩa hát hôm nọ đã được thay mới với tấm bìa của Helena Huston.
cùng với một Dante với tâm trạng vui hơn nhiều so với ngày thường. Còn Tim và Elena cũng đã quay lại và chung sống cực kỳ hạnh phúc bên nhau. Cùng tiếp tục với một câu chuyện khác nào. Ở một nơi nào đó bên sông, có một người đàn ông đang câu cá. Anh ta tên là Carrie. Nằm chill chill một lúc lâu thì một con cá khá nặng cắn câu. Carrie dùng sức kéo con cá lên, rồi sợ hãi khi thấy mắc kẹt với con cá là một chiếc mặt nạ nâu kỳ quái với 3 con mắt bị khâu kín chỉ. 2 con mắt bình thường màu xanh và con mắt ở trán có màu đỏ. Bất ngờ hơn là chiếc mặt nạ dần biến hình thành một con quái vật với cơ thể giống với một người gù lưng và dường như làm từ một loại axit ăn mòn dữ dội. Sơi nguyên con cá chỉ còn mỗi xương một cách nhanh chóng. Nó đề nghị ban cho Carrie một điều ước, và thế là mọi chuyện bắt đầu. Tại văn phòng Devil May Cry, Dante đang chơi poker với Paddy. Anh hí hửng tưởng mình đã thắng nhưng không. Paddy đã lật bàn và khiến Dante thua mất tận 10 cây kem. Một vị khách gõ cửa, người bước vào là một cô gái với mái tóc xanh đậm. Cô tìm tới muốn Dante giúp giải oan cho người anh Carrie đang bị bắt với tội danh giết người. Cô gái không tin vì người bị giết là Cloud, bạn thân nhất của Carrie. Cả Dante và Paddy đều có những nghi ngờ, nhưng khi hỏi về vấn đề quan trọng nhất, tiền, thì cô gái đặt xuống một chiếc nhẫn rồi biến mất một cách kỳ lạ. Để tìm hiểu rõ hơn vụ việc, Dante tìm tới quán rượu nơi án mạng xảy ra, gọi một ly kem dâu nhưng chủ quán nói không có. Việc kinh doanh ở đây có vẻ ế ẩm do sự việc hôm đó. Dante hỏi chủ quán thêm chi tiết, đổi lại sẽ nói ra bí quyết để quán có khách trở lại. Ông chủ thấy thế bắt đầu kể. Carrie và Cloud hay cùng nhau đến quán chơi phi tiêu, nhưng có vẻ Carrie luôn là người thua. Bỗng ông nghe thấy một tiếng hét to. Chạy ra thì thấy Carrie đang ôm đầu run rẩy cạnh cái xác đang tan chảy của bạn mình, miệng lắp bắp: là lỗi của tôi, lỗi của tôi. Không có bằng chứng nên cảnh sát cứ thế bắt anh ta đi. Họ giam Carrie ở nhà tù Devil Prison. Nhận thấy Dante có ý định đến đó, Morrison cảnh báo đó là một nơi nguy hiểm. Những người đi vào chưa có ai toàn mạng trở ra. Tuy vậy vẫn không cản được Dante. Anh định rời đi thì chủ quán gọi lại hỏi cách lôi kéo khách hàng. Dante chỉ trả lời: bán kem dâu đi. Đang không biết làm sao để vào tù thì có 3 tên côn đồ bước vào quán. Thế là Dante tiện tay tần cả 3 một trận. Thế là có ngay một vé vào Devil Prison. Trên đường áp giải, Dante chắc mầm ở đây có thể ngủ được một giấc dài mà không bị ai quấy rầy. Tiện thể hỏi dò 2 tên lính về Carrie Marquez và được biết anh ta đang ở phòng giam đặc biệt. Nghe có vẻ là cơm ăn 3 bữa điện nước đầy đủ đấy nhỉ? Dante cợt nhả. Tuy nhiên tội hành hung thì cùng lắm chỉ được đưa vào phòng giam thường thôi. Tên trưởng giám ngục bất ngờ với đống vũ khí mà Dante mang theo và cũng tỏ ra hứng thú với vóc dáng cao lớn của Dante. Thấy hơi trướng mắt, Dante giật đứt còng tay nhấc lão lên đe dọa rồi ném bay vào đám lính. Nhờ đó có cho mình một phòng giam đặc biệt, ngay kế phòng của Carrie. Dante hỏi chuyện xảy ra với Carrie và được anh ta kể lại. Ngay khi thấy con quỷ, Carrie đã bỏ chạy nhưng vẫn bị nó bám theo. Hết cách, Carrie liền nói ra điều ước. Anh ước có tiền, trở thành người giàu nhất thế giới. Con quỷ đáp: không thể được. Vậy hãy cho tôi quyền lực, tôi muốn trở nên vĩ đại. Con quỷ đáp: không được, không phù hợp với ngươi. Cuối cùng Carrie ước: hãy làm cho tất cả phụ nữ trên đời đều là của tôi. Con quỷ lại nói: không, ta không cảm thấy thế. Mỗi một lần Carrie ước, con quỷ mở ra một con mắt trên chiếc mặt nạ. Cuối cùng là con mắt màu đỏ. Xem đến đây, tôi bắt đầu thấy con quỷ này khá là vô dụng rồi đấy. Carrie bị nó quấy nhiễu cho đến ngày hôm đó. Anh chơi phi tiêu thua Cloud. Carrie đòi Cloud chơi thêm một ván nữa nhưng Cloud từ chối. Tỏ ra cay cú, Carrie buột miệng nói: chết đi đồ ngốc. Thế là con quỷ hiện ra và phun độc giết chết Cloud, nói nó đã thực hiện xong điều ước của anh rồi biến mất. Carrie không hề muốn Cloud chết, nhưng con quỷ vẫn làm điều đó. Carrie luôn nghĩ rằng đó chính là lỗi của mình. Dante đã hiểu được câu chuyện. Giờ chỉ còn câu hỏi: làm sao để thoát ra khỏi nhà tù này? Carrie nói: không thể đâu, nơi này chẳng khác gì địa ngục. Vừa dứt lời, tất cả cửa phòng giam đều được mở. Tên ngục trưởng nói: trò chơi đuổi bắt bắt đầu. Đây không chỉ là một trò chơi bình thường. Ai bị bắt thì người đó sẽ bị giết. Những tên cai ngục lần lượt hóa quỷ và chém giết các phạm nhân. Dante và Carrie bị chặn lại. Chỉ với tay không, Dante dễ dàng hạ gục tất cả, tống ngược vào phòng giam. Khi chúng tỉnh lại, Dante mở loa thông báo bắt đầu lại trò chơi đuổi bắt, nhưng đổi lại, những tên cai ngục là con mồi của anh. Quá sợ hãi, tên ngục trưởng liền lấy ra 3 chiếc chìa khóa bí mật, mở cổng chạy thoát thân. Không ngờ việc này cũng nằm trong dự tính của Dante. Lần này Dante đã có vũ khí trong tay nên lũ cai ngục nhanh chóng bị cho đi lãnh cơm hộp hết. Cùng lúc đó, ở chỗ câu cá hôm nọ, Lady đi dạo và cũng tìm thấy chiếc mặt nạ trôi dạt vào bờ. Con quỷ lại xuất hiện và nói sẽ ban cho cô một điều ước. Thế là cô ước nào là trẻ trung mãi mãi này, trang sức đầy nhà này, một bộ đồ đẹp này, nhưng đều không được.
Kịch bản giống y nguyên như chuyện của Carrie. Con quỷ đã mở được 3 con mắt, nhưng Lady cũng giống tôi, cũng nghĩ con quỷ này thật quá là vô dụng. Cô vác nguyên khẩu pháo nhắm vào đầu tên quỷ và bùm. Xong việc, Lady trở lại quán và ngồi chơi poker với Dante. Lần này Dante thắng, Lady cay cú rồi bịt miệng nói đi chết đi. Đúng như dự đoán, con quỷ xuất hiện với mục đích tiêu diệt Dante theo điều ước. Nó phun chất độc tan chảy vào Dante, nhưng bị anh dùng chiếc ghế cản lại rồi phản công. Cuộc chiến chuyển ra bên ngoài quán rượu. Cơ thể con quỷ này có vẻ đều là axit nên súng đạn chẳng xi nhê gì. Khi dồn con quỷ vào trong ngõ, một viên đạn của Dante đã bắn trúng mặt nạ và làm nó sứt một vết. Điều đó khiến Dante nhận ra ngay điểm yếu của con quái. Anh đổi mục tiêu rồi di chuyển, dụ con quỷ bắn sập một tòa nhà bên cạnh. Mảnh vỡ rơi xuống đè lên con quỷ, khiến nó không kịp phun chất độc để bảo vệ. Tìm thấy con quỷ giữa đống đổ nát, Dante nhắm vào con mắt giữa trán. Đột nhiên có tiếng vọng từ phía sau nói bắn đi Dante, làm anh ta mất tập trung. Có vẻ là giọng của tên quỷ yêu tinh Sid. Nhờ vậy, con quỷ đã tránh được phát súng. Vòng ra phía sau bọc lấy Dante bằng cơ thể axit của mình. Tưởng đã cầm chắc chiến thắng trong tay, ai ngờ với sức mạnh của thanh Rebellion, Dante đã chém đôi chiếc mặt nạ từ bên trong và tiêu diệt nó. Hai mảnh của chiếc mặt nạ bị tên Sid nhảy ra bắt lấy rồi chuồn mất. Dường như tên quỷ cáo giả này đang có một mưu đồ đen tối nào đó với chiếc mặt nạ. Và tất nhiên Dante cũng đã bắt đầu nhận ra điều đó. Nhiệm vụ kết thúc, Dante giải oan cho Carrie đã thành công. Trở lại quán, Carrie vẫn rất buồn. Dante lại gần hỏi thăm. Carrie nói rằng không chỉ bạn anh đã chết, mà cô em gái Lynn cũng đã qua đời vì bệnh trong lúc anh bị bắt. Có lẽ con bé sẽ không tha thứ cho anh. Dante có vẻ rất sửng sốt, vì cô gái đến nhờ anh thực hiện nhiệm vụ này đã giới thiệu mình là em gái Carrie. Dante hỏi lại Carrie rằng đó có phải là cô gái với mái tóc xanh ngọc bích. Carrie cũng bất ngờ không hiểu gì cả. Dante đưa ra chiếc nhẫn Lynn để lại và nói em gái anh không ghét anh đâu. Anh vỗ vai động viên Carrie rồi rời đi. Phía bên ngoài, linh hồn của Lynn cũng cúi đầu cảm ơn Dante rồi tan biến. Paddy bất ngờ đánh úp từ phía sau và đòi 10 que kem ảnh nợ. Nhưng lần này thay vì lạnh lùng như mọi khi, cử chỉ của Dante với Paddy lại rất nhẹ nhàng. Có vẻ sau sự việc lần này, Dante đã nhìn cô em gái này với ánh mắt hoàn toàn khác so với trước đây. Vẫn là văn phòng Devil May Cry. Hôm nay Morrison đến muộn do chuyến tàu của khách hàng bị hoãn. Vị khách lần này là Ernest. Vừa bước vào phòng, Ernest bất ngờ gọi Dante là Tony rồi nói chuyện như thể mình đã quen biết anh từ lâu. Dante đáp rằng mình không nhớ vì chưa gặp Ernest bao giờ. Có vẻ như đã từng có một tai nạn nào đó xảy ra với người Tony mà anh chàng này quen biết, khiến anh nghĩ rằng việc Dante không nhớ là đương nhiên. Dante quay sang nhìn Morrison một cách khó hiểu. Ernest tiếp tục đề cập đến việc có thể Tony và mẹ anh có thể gặp nguy hiểm. Lý do là anh đã tìm được bằng chứng cho thấy vụ tai nạn đó là do quỷ gây ra. Bàn bạc riêng với Morrison sau cuộc gặp gỡ, Dante có nhiều điều thắc mắc. Morrison từ từ giải thích. Khoảng 20 năm trước, có một trận hỏa hoạn ở một bến cảng nhỏ trên đảo Maurice, thiêu rụi cả thị trấn. Hầu hết người dân đều không qua khỏi, chỉ có một vài người sống sót. Những người này khai rằng họ đã bị lũ quái vật tấn công trước khi trận hỏa hoạn diễn ra. Người sống sót tên là Tony cùng với mẹ anh ta. Sau vụ cháy, mẹ Tony bị cáo buộc là thủ phạm gây ra vụ hỏa hoạn và bị dân làng đối xử thậm tệ. Sau đó bà cùng với Tony chuyển đi nơi khác sinh sống. Và lý do Morrison mang vụ này đến cho Dante là vì ông nhận được một cuộc gọi đến và yêu cầu gặp thợ săn quỷ Tony. Mà nghề này thì ông quen mỗi Dante thôi. Và để thuyết phục thì có vẻ cái tên Tony cũng gợi lên một điều gì đó trong đầu Dante. Bắt một chuyến tàu đến thị trấn Maurice, Dante được Ernest tới đón. Ernest vẫn không ngừng gọi anh là Tony và chào mừng anh trở về, dù Dante đã từ chối nhiều lần. Đi theo Ernest, Dante hỏi anh ta làm sao biết được về mình, bởi đáng lẽ có rất ít người biết đến công việc thợ săn quỷ. Ernest nói tình cờ anh nghe được từ một người trong rạp xiếc. Dante liền yêu cầu Ernest dẫn anh tới rạp xiếc đó. Bước vào trong rạp xiếc trống trải, bất chợt tiếng cười quen thuộc vang lên. Có thể dễ dàng nhận ra đó là giọng của tên yêu tinh Sid. Dante đã biết được kẻ đứng sau dàn xếp toàn bộ chuyện này và quyết định chơi theo hắn. Bước ra ngoài, Ernest nói có vẻ rạp xiếc đã đóng cửa và đề xuất đến thăm cô giáo. Anh nói rằng cô chắc hẳn sẽ rất vui khi thấy Tony. Dante quay lại nói với Sid, cứ đến tìm ta khi nào ngươi muốn chơi. Tại bệnh viện, một bà lão tóc bạc đang ngồi đợi. Ernest dẫn Dante bước vào, giới thiệu với cô Margaret. Cô giáo hỏi về mẹ Tony. Dante trả lời rằng bà đã mất từ lâu rồi. Cô giáo tỏ ra tiếc nuối vì đã cố hết sức để giúp mẹ Tony. Lúc này Ernest nói với cô giáo, Tony hiện tại đang là thợ săn quỷ, rồi bảo cô kể cho Tony biết chuyện gì đó. Đó là bằng chứng có thể chứng minh vụ tai nạn do lũ quỷ gây ra. Một lúc sau họ ra khỏi bệnh viện. Dante nhận ra ý định của Ernest là tới chỗ tàn tích và thực hiện nghi thức triệu hồi quỷ để chứng minh tất cả.
Anh cũng biết kẻ chỉ cho Ernest chỗ tàn tích và cách thức triệu hồi cũng là người đàn ông ở rạp xiếc. Hay nói cách khác, chính là Sid. Tuy nhiên Dante không thể thuyết phục Ernest thay đổi quyết định của mình. Dante được đưa về nhà Ernest. Ở đây anh được gặp Elise, vợ của Ernest. Lúc này Ernest nói mình có việc gì đó và để vợ mình tiếp chuyện với Dante. Elise kể với Dante chuyện mọi người trong thị trấn đều nói Ernest lập dị vì suốt ngày theo đuổi nghiên cứu chuyện trong quá khứ, rằng anh rất kính trọng cô Margaret và cố gắng trở thành giáo viên. Elise mong muốn chồng mình có thể bỏ qua những chuyện trước đây. Cô đã nói với Ernest điều đó. Đã có một khoảng thời gian, Ernest tưởng chừng như đã từ bỏ rồi. Rồi bỗng một hôm anh trở về với khuôn mặt rạng rỡ, nói rằng vụ việc 20 năm trước có thể làm sáng tỏ và anh ta sẽ tìm được Tony. Có vẻ với Ernest thì Tony là một người rất đặc biệt. Elise chợt hỏi về lời hứa của hai người về nơi chôn cất hộp kho báu trong quá khứ. Dante nhìn vào gốc cây cạnh đó rồi trả lời, suy nghĩ của con nít, đôi khi nó chỉ đơn giản là lẩn trốn đâu đó ngay dưới con mắt của cô thôi. Lúc này Elise đã nhận ra anh không phải là Tony. Dù vậy, cô vẫn nhờ anh đóng vai Tony trong lúc anh còn ở đây. Có vẻ như người bạn Tony chính là động lực to lớn giúp Ernest tiếp tục sống và bước đi từ trước đến nay. Đêm đó trời đổ mưa lớn, Dante phát hiện Sid đột nhập vào nhà và vung kiếm nhắm vào hắn. Sid thừa nhận chính hắn đã một tay sắp xếp tất cả. Mục đích là để Dante giúp hắn tiêu diệt hết tất cả những con quỷ bước ra từ nghi lễ. Hắn biết với quyết tâm của Ernest thì anh ta sẽ thực hiện nghi lễ bằng mọi giá và Dante bắt buộc sẽ phải đến cứu. Dante vùng kiếm định kết liễu Sid, nhưng hắn né được rồi bỏ chạy. Sáng hôm sau, Dante cố gắng thuyết phục Ernest không thực hiện nghi lễ. Anh nói rằng nếu những con quỷ được triệu hồi là loại mà con người có thể giết thì bi kịch 20 năm trước sẽ không xảy ra. Ernest lấy ra mấy khẩu shotgun trong tủ và nói mình đã chuẩn bị sẵn sàng. Rõ ràng là Elise không hề hay biết về chuyện này. Dante nói với Ernest chuyện này không thể giúp anh thanh thản được đâu. Nhưng cuối cùng thì ý Ernest đã quyết và không thể thay đổi. Dante tới tìm cô giáo, người duy nhất ngoài Ernest biết vị trí của tàn tích. Anh giải thích mình không phải Tony, mặc dù trước đây anh có từng sử dụng cái tên này. Tên thật của anh là Dante, tuy nhiên ở đây anh sẽ là người bạn Tony của họ. Nhờ thế Dante đã thuyết phục được cô giáo nói ra vị trí tàn tích. Ở đó Ernest đã đến trước và chuẩn bị xong hết tất cả. Anh quỳ xuống và bắt đầu niệm chú. Bầu trời tối sầm lại và cánh cửa tàn tích bắt đầu mở ra. Một con quái vật với cánh tay khỉ đột dài tiến ra từ đó, ngay lập tức tấn công Ernest trong lúc khẩu súng của anh đang kẹt đạn. Dante chạy tới vừa kịp để xô Ernest ra khỏi cú đạp. Sau đó Dante nhanh chóng nhảy lên cao, chém sập một bên cánh cổng. Nghi lễ dừng lại và chỉ còn một con quỷ qua được. Nó mang hình dạng của một con khỉ đột có sừng với mỏ chim sắc nhọn và đôi cánh rơi khổng lồ. Con quái vật này biết về Dante. Nó nói rằng dòng máu lai giữa quỷ và người của Dante có thể khiến cho sức mạnh của hắn vươn lên tầm cao mới. Những ngón tay bọc giáp của hắn khiến Dante gặp không ít khó khăn khi liên tục tóm lấy thanh Rebellion và làm hạn chế chuyển động của anh. Dante dùng súng nhắm vào phần cánh tay và phế đi một tay của con quỷ. Trận chiến dần nảy lửa theo đúng nghĩa đen khi con quỷ phun ra ngọn lửa khắp nơi vây lấy Dante. Về phía Ernest, anh dần trở nên thất thần khi nhận ra mục tiêu của con quỷ chỉ đơn giản là gã thợ săn quỷ trước mặt, kẻ đang nở nụ cười phấn khích giữa biển lửa. Dante nhảy lên cao và chém thẳng vào đầu con quỷ. Ernest tỉnh dậy trong bệnh viện. Elise nói với anh rằng Dante là người đưa anh tới sau khi tiêu diệt con quỷ. Ernest vội vã chạy ra ngoài và mắng Dante. Anh cho rằng tai họa xảy ra 20 năm trước, tất cả là do lũ quỷ muốn có mạng của Dante. Nếu như anh không ở đó thì mọi người đã sống yên bình. Cuối cùng nguyền rủa Dante và nói anh không bao giờ được quay lại đây nữa. Dante chỉ lặng lặng rời đi. Kho báu bí mật dưới gốc cây cũng được Dante giúp đào lên. Chẳng ai biết có gì trong đó. Dante ngồi một mình buồn bã trên chuyến tàu về nhà. Sid tới ngồi đối diện. Hắn nói với Dante rằng con người đôi khi thật khó hiểu. So với quỷ, con người còn đáng sợ hơn. Nếu không có anh ở đó, thị trấn giờ đã chìm trong biển máu rồi. Hắn nói mình chỉ muốn giúp Dante rồi biến mất trước khi anh kịp vung kiếm. Tạm gác qua câu chuyện quá khứ cũ kỹ buồn bã, ta đến với con tàu casino Velo Linton để cùng Dante tham gia vào trò chơi poker tử thần. Mở đầu tập phim, Morrison dẫn tiểu thư nhỏ Patty đi tham quan trong con tàu. Về căn bản thì đây là một sòng bạc di động với đầy đủ trò chơi các loại. Ngoài ra còn có nhà hàng, quán bar, phòng tranh, vân vân và mây mây. Morrison đề nghị đến chỗ của Dante sớm. Lúc này Dante đang ngồi trong một sới poker 5 người lạ mặt. Có mỗi cô nàng dealer này nhìn hơi quen quen chút thôi. Dante mới thu một ván trước tên áo trắng này. Tên này được dân thiên hạ đồn là có một cánh tay vàng, nghệ danh Golden Arm Joe. Bà cô xinh đẹp ngồi phía đối diện là Lucky Amanda, một người cực kỳ may mắn. Ông già râu tóc bạc phơ ngồi cạnh có nghệ danh là Santa Claus, một người được đồn là có thể nhìn thấu được suy nghĩ của đối phương. Nhìn chung là toàn dân chuyên nghiệp,
Dù tất cả đều ra vẻ với nhau, nhưng thực ra mỗi người đều có một tham vọng riêng. Chỉ chưa có hai kẻ ít tiếng tăm hơn chút, đó là Dante và anh trai mặc thường phục này. Tên anh ta là Paul, chồng của vị khách hàng lần này. Tua ngược thời gian một chút. Trước đó tại văn phòng của Dante, Sarah, vợ của Paul, đến để nhờ chuyện của chồng mình. Chồng tôi lúc trước cưới về cũng siêng năng cầm cù lắm, không hiểu sao về cái thì thành người nghiện bài bạc. Bài bạc là một căn bệnh, nhưng khác cái là bài bạc thì không có thuốc chữa. Dante đáp, tỏ ý không muốn nhận rồi hỏi, cô đã nghĩ đến việc chia tay anh ta chưa? Sarah cương quyết muốn cứu chồng, nói nếu không anh ta sẽ bị giết mất. Morrison ngồi gần đó cũng khuyên Dante nên nhận, dù sao thì việc đó cũng phù hợp với anh mà. Trở lại với bàn poker, Santa đang để ý tới từng cử chỉ của mọi người. Có vẻ ông ta đã quan sát được một điều gì đó của Paul khi nhận lá bài. Dante bốc lên một cây 5 xỉu thối, Paul tăng cược với 3 con 8. Cuối cùng chiến thắng thuộc về Santa với cù lũ trên tay. Lady có lời khen dành cho Santa, một cái tên rất thú vị. Những người chơi vui vẻ nói chuyện cho tới khi Joe đề cập đến một kẻ có bí danh là King. Theo giang hồ đồn thổi thì có vẻ hắn là một tay trời lão luyện. Không chỉ có vậy, tất cả các đối thủ sau khi chơi bài với King đều bỏ mạng, vậy nên không ai biết King là người như thế nào. Có người nói hắn là một ông già có bộ râu lớn, cũng có người nói hắn thực ra là một cô gái xinh đẹp. Nói chung là không ai biết chắc chắn, và Joe nói hắn muốn có cơ hội để đấu với King. Bàn về chuyện đó, Morrison cũng đã từng đề cập đến vụ khá nhiều con bạc lần lượt mất tích. Điểm chung là họ đều đi đánh bài rồi biến mất. Dần dần mọi người bắt đầu đồn thổi là những ai đấu với King đều có kết cục là chết. Nhiều khả năng tên này là một con quỷ. Dante có vẻ hứng thú. Có điều chơi ở nhà anh toàn thua không à? Thua cả Paddy lẫn Lady. Dante bảo chẳng qua là anh tốt với phụ nữ và trẻ em thôi. Vấn đề được đặt ra là làm sao tìm được tên này. Nó sẽ tốn khá nhiều thời gian và tiền bạc. Morrison lấy ra một chiếc một và một phong thư. Ông nói đó là một lời mời đến một chuyến tàu xa hoa và thượng lưu. Điểm quan trọng nằm ở tên người gửi. Đó là King. Có vẻ như Dante đã được King để ý đến. Chuyến này không đi thì đúng là thật lễ. Dante nói, đã vậy còn tiện thể xử lý luôn yêu cầu của bà cô Sarah kia nữa. Tiện quá còn gì. Trong hộp là một món quà King gửi, một chiếc đồng hồ vàng đắt tiền. Không biết King là loại người gì, nhưng có vẻ hắn chơi sàng đấy. Lúc này trên bàn poker là cuộc đấu tay đôi giữa Joe và Paul. Những người khác đều đã bỏ. Bài của cả hai đều rất đẹp. Paul có trên tay 3 cây 8. Anh tăng tiền cược rồi ngồi run rẩy. Dante nhận ra điều đó và bắt đầu chế nhạo Paul. Nếu sợ quá thì về nhà khóc với vợ đi. Điều này làm Paul kích động. Phía bên kia Joe chỉ có 2 đôi. Hắn đoán Paul có củ lũ nên đã sử dụng chiêu trò gì đấy, biến quân 2 thành 9 rồi lật ra thành củ lũ. Tưởng vậy đã đủ thắng thì Paul mở ra tứ quý. Joe chính thức bị loại. Đang rất sửng sốt thì đột nhiên hắn ôm ngực đau đớn rồi gục xuống, giống y như bị đột quỵ vậy. Những người khác ngay lập tức nghi ngờ Paul chính là King, nhưng Paul nói anh không phải. Santa bình tĩnh giảng hòa và gọi cho quản lý đến. Họ chỉ dọn dẹp như không có vấn đề gì xảy ra. Trong lúc giải lao, Amanda tìm cách nói chuyện riêng với Dante. Cô cho rằng luật của King đã bắt đầu được áp dụng. Người thua cuộc sẽ phải đón nhận cái chết. Thấy Dante có vẻ không lo lắng gì, Amanda hỏi liệu Dante có phải King. Anh chỉ trả lời chuyện đó về sau chúng ta sẽ rõ. Tuy nhiên có vẻ như người sắp cháy túi tiếp theo sẽ là Dante, vì lượng xu của anh đang rất ít. Dante đáp, đánh bài mà tình thế xoay chuyển vào lúc cuối thì mới hay. Paddy thấy Dante đang thua, bước tới đòi thay người rồi cho anh ra ngoài ngồi với Morrison. Phía Lady sau khi dọn xong cái xác thì nhận ra Sarah cũng có mặt trên chuyến tàu này. Có vẻ cô tới vì lo lắng cho chồng, nhưng lại chọn không vào xem vì biết có vào cũng chẳng thay đổi được gì. Lady khuyên cô đừng lo vì Paul chưa thể thua nhanh được, ít nhất bây giờ thì là vậy, rồi rời đi với cốc cà phê vừa pha cho Santa. Cuộc chơi tiếp tục, Paddy tỏ ra cực kỳ hăng hái và tự tin. Phía bên ngoài Dante nói chuyện với Morrison, anh vẫn chưa biết King là ai vì hắn ta quá khéo léo. Morrison nói quả thực là một ván cược nguy hiểm, nhưng biết sao được, cờ bạc là như vậy mà. Paddy phía bên trong đang lúng túng không biết nên theo hay bỏ và liên tục bị hai người kia trêu. Thấy vậy Dante đi tới xách cô ra rồi là quay lại chơi. Paddy lo Dante sẽ thua do những người khác bắt đầu chơi rất cẩn trọng. Morrison bảo cô không cần lo vì Dante chỉ thua khi nó là trò chơi thôi, còn nếu là công việc thì không. Thế nên những ván bài như vậy Dante hoàn toàn có thể lo được. Nói xong ấn dẫn Paddy ra ngoài. Lần này Santa có vẻ đang có lợi thế nhất. Người duy nhất có thể cạnh tranh với ông là Amanda bên cạnh. Santa đang phân vân thì thấy Amanda đưa tay lên vuốt tóc. Nhờ quan sát nãy giờ nên ông biết cô ta hay làm vậy mỗi khi muốn bluff. Santa chắc chắn Amanda không có bài đẹp nên tự tin cược tất cả. Bất ngờ thấy Amanda mỉm cười, nói ông đã trúng kế rồi lật bài. Amanda thắng, Santa lại là người tiếp theo bị loại. Ông ta lặng lẽ bước ra khỏi bàn rồi lăn ra chết. Lần này thì chắc chắn King là một trong 3 người còn lại rồi. Tinh thần của cả ba không những không hoảng sợ
mà còn hăng hái hơn. Điều này làm Lady đứng đó bắt đầu sợ hãi. Cô nhận ra cả ba người này đều không bình thường. Không ai nghĩ mình sẽ thua hết, và họ cũng chẳng có vẻ gì là sợ chết. Cuộc chơi tiếp tục kéo dài. Cuối cùng vận may của Amanda đã cạn và trở thành người tiếp theo bị loại. Chỉ còn lại hai người. Paul bắt đầu phấn khích, mở to mắt như thể đang dần mất trí, không còn sợ hãi như lúc đầu nữa. Còn Dante thì vẫn rất bình tĩnh. Đến ván bài cuối, Paul quyết định tất tay khi mới chia lá thứ tư. Dante quyết định theo luôn. Paul mở bài ra, quân ca cơ. Thế là hắn đã có trong tay thùng phá sảnh, gần như đã chắc thắng. Lúc này phía bên kia Dante lật ra quân át bích và bất ngờ cũng có thùng phá sảnh giống hệt. Luật ở đây là nếu bài như nhau thì bích mạnh hơn. Thế là Dante thắng. Paul nói lời xin lỗi Sarah rồi gục xuống chết. Tưởng mọi chuyện đã kết thúc thì Dante bất ngờ nổ súng rồi nói cuộc chơi vẫn tiếp tục. Đối thủ tiếp theo anh nhắm tới là Lady. Luật là ai bắn vào tim người kia trước thì thắng. Paddy bắt đầu sợ hãi hét lên nhưng đã được Morrison giữ lại. Lady bắt buộc phải rút súng. Một tiếng nổ vang lên. Dante trúng đạn ngã xuống. Paddy thấy Dante chết cũng bắt đầu khóc. Lúc này có tiếng vỗ tay của ai đó. Sarah từ đâu bước vào. Cô ta chúc mừng người chiến thắng là Lady. Mọi chuyện đã rõ. Sarah mới chính là King, nhưng cô ta không phải là một người chơi bài. Sự thật nằm ở những món đồ mà ả ta tặng cho những người tham gia. Bất kỳ ai mang món đồ ma thuật đó trên người sẽ có được vận may và sức mạnh bài bạc vô song. Người đó sẽ thay ả đóng vai King. Chiếc dây chuyền của Amanda, cặp kính của Santa Claus, nhẫn của Joe và tất nhiên là cả chiếc đồng hồ của Dante. Dù là ai thắng thì cũng chả quan trọng với ả. Tiếp theo, King sẽ giết Lady, rồi đến tất cả mọi người trên chuyến tàu này. Vừa nói cô ta vừa hóa thành một con quỷ tím với những xúc tu dài sắc nhọn. Vừa hóa xong đã ăn ngay một phát súng. Dante bất ngờ đứng dậy với khẩu lục trên tay. King có vẻ chưa hiểu chuyện gì đang xảy ra lắm. Cô ta cho rằng Dante đã giả vờ bị trúng bùa chú. Sự thật là Dante đã trúng, nhưng tất cả đều nằm trong sự liệu của anh. Dante biết trước về bùa chú khi có một sự cố xảy ra ở văn phòng. Paddy do tò mò lấy chiếc đồng hồ ra đeo thử. Ngay lập tức cô bé mất trí rồi cầm súng chĩa vào mọi người, yêu cầu Dante chơi bài với cô hoặc là chết. May mắn là Dante và Lady kịp thời ngăn Paddy lại. Phát súng ban nãy của Lady là hoàn hảo khi nhắm trúng chiếc đồng hồ trong ngực áo Dante và phá hủy chiếc đồng hồ. Kết lại một câu, Dante bảo King sau đánh bạc thì dùng đôi tay của mình mà đánh. Rồi bắt đầu cuộc chiến. King có thân hình nhỏ và di chuyển cực kỳ nhanh và linh hoạt trên các địa hình, né được tất cả những phát súng đến từ Dante. King đắc ý bảo súng đạn của Dante gần như không có tác dụng gì với ả hết. Nhưng xui cho cô ta, thứ khác thì lại có tác dụng. Dante lật bàn poker về phía King, đánh lạc hướng. Morrison ném vỏ đàn chứa đầy tiền cho Dante, ẩn trong đó là thanh kiếm Rebellion. Dante bắt lấy lao tới, tặng King một nhát chém duy nhất, coi như một ván bài cuối cùng. King có được cá cơ, còn Dante lụm trúng át bích. Lần này Dante cũng lại thắng. Trở lại văn phòng, Lady cố gắng giải thích kế hoạch đó từ đầu cho Paddy hiểu. Dante ngồi chơi bài vui vẻ và lại thua, tiếp tục gia tăng thêm món nợ ngày càng lớn đối với Paddy. Cuối cùng Dante quăng mấy lá bài đi rồi nói thôi không chơi nữa. Hôm nay trời đầy sương mù. Dante đang đi dạo trên phố, phát hiện bước chân của một con quỷ trong ngõ. Dante đưa tay vào áo định rút súng, thế nhưng con quỷ không tấn công mà gục xuống chết. Có vẻ nó đã bị ai đó giết từ trước. Mới tính quay đầu bỏ đi thì có một kẻ lao ra với hai cây hắc kiếm, nhanh chóng khống chế Dante. Tên này mặc nguyên bộ trắng từ đầu tới chân, thiếu mỗi hai thanh kiếm. Hắn nói Dante, người có phải là con trai của Spada? Nếu đúng vậy thì sao? Dante trả lời, vậy thì ta sẽ lấy mạng người. Bỗng có viên đạn pháo từ đầu bay tới trúng vào tên áo trắng. Vụ nổ làm khói bụi mù mịt, hắn cũng biến mất ngay sau đó. Người bước tới là Lady, tên áo trắng kia chính là kẻ cô đang săn đuổi. Hôm sau tại quán Freddy, Paddy đang vòi Dante đưa cô đi biển chơi. Như thường lệ, cậu vẫn lươn lẹo không cho. Chợt Freddy ở quầy bar tức giận với vị khách trước mặt. Thì ra là vị khách này nói kem dâu Freddy làm không ngon. Dante thế vậy cũng nếm thử ly kem của mình rồi đứng dậy, nói đúng là nó có hơi ngọt so với mọi khi thật. Freddy nghe vậy cũng xấu hổ tới mức đóng cửa quán hôm đó luôn. Người đàn ông mặc đồ đen này là Modius, có tên mặc đồ trắng hôm trước là Paul, anh trai của Modius. Cả hai đều là những học trò của quỷ kiếm sĩ Spada. Con quỷ đã chiến đấu để bảo vệ con người. Ở một nơi khác, Trish đang bán hành cho con quỷ mà cô tìm thấy, tiện thể tra hỏi luôn về Paul. Tên quỷ khai rằng Paul là học trò của Spada và là một con quỷ rất mạnh. Chỉ cần có kiếm trên tay thì hắn có thể một mình hạ cả ngàn con quỷ. Dante bên cạnh đã nghe thấy điều đó. Dante nói vì Paul chọn anh nên anh sẽ tự đi xử lý, bảo Trish nên tránh xa thì hơn. Buổi chiều, Modius ngồi trong công viên xem lũ trẻ chơi đùa. Paddy tới bắt chuyện, tiện thể than phiền về ông anh Dante xấu tính. Phía xa Sid và Paul đang nói về Modius.
Hắn tò mò không biết tại sao Modius lại từ bỏ thanh kiếm của mình. Nghe nói ngày xưa, Modius từng là một kiếm sĩ rất ghê gớm, có thể làm rung chuyển cả ma giới. Nhưng dù có chiến đấu như thế nào, cũng không thể bằng ngải Bầu được. Phải chăng đó là lý do hắn từ bỏ? Câu nói này của hắn khiến Bầu tức giận, tóm cổ hắn lên. Bầu nói Spada đã truyền sức mạnh và ý chí của mình cho Modius, chứ không phải hắn, rồi vứt tên Sid ra xa. Mục tiêu tiếp theo của Bầu là tới Devil May Cry. Phía Modius ngồi nghe Paddy than phiền đến tận chập tối. Paddy đã đến giờ về quán. Cô không quên hẹn Modius tới Devil May Cry ngày mai. Cô sẽ mời anh món kem dâu. Ngay sau đó Sid mò tới. Hắn nói với giọng điệu giễu cợt: cô bé dễ thương ghê, hẳn là cô ta sẽ rất buồn nếu như Dante chết. Rồi nhìn Modius một cách nham hiểm. Modius nhận ra ý định của Bầu, liền chạy hết sức đến Devil May Cry. Bầu tới vào buổi tối hôm đó. Người hắn bắt gặp là Modius, còn Dante đang lang thang ở đâu đó tìm kem ăn. Xui cái là quán vẫn đóng nên lững thững đi về. Modius nói đáng lẽ đối thủ của Bầu là Spada. Vậy thì sao lại gây sự với con trai ông ấy? Bầu trả lời vì Spada đã chết. Modius nói điều đó không đúng. Spada vẫn còn sống, nhưng anh không có bằng chứng gì cả. Bầu nói nếu lấy được linh hồn của Dante, hắn sẽ có được sức mạnh của quỷ kiếm Spada. Không còn cách nào khác, Modius lấy thanh kiếm gần đó yêu cầu Bầu phải vượt qua anh nếu muốn chạm vào Dante. Bầu bỏ đi vì không hứng thú với người đã từ bỏ thanh kiếm của mình. Dante đã tới nơi, người đợi anh ở nhà là Modius. Modius khuyên Dante đi trốn và cố gắng không giao đấu với Bầu. Nói dù sao Dante cũng chẳng được gì nếu thắng. Dante nói nhưng nếu Bầu thắng, hắn ta sẽ có được sức mạnh và thống trị ma giới. Modius nói anh mình chỉ hứng thú đấu với kẻ mạnh, không hề quan tâm đến việc cai trị. Vậy anh có giống thế không? Nếu anh có được linh hồn của tôi ấy. Dante cho rằng thật ra Modius còn háo hức có được sức mạnh đó còn hơn cả Bầu. Và Dante đã đúng. Tiếng sấm vang lên làm đèn điện tắt. Modius hóa quỷ cầm kiếm lao tới nhưng bị Dante chặn lại với khẩu súng. Cuộc chiến chỉ dừng ở đó khi Modius dần lấy lại bình tĩnh. Dante ra ngoài trời mưa tìm Bầu. Dante bảo hắn muốn đấu thì nhanh lên chút, không dễ bị cảm lạnh đó. Phải nói Dante cũng rất mong chờ được đấu với người được cha mình truyền dạy kiếm thuật. Không chần chừ gì, Bầu triệu hồi kiếm rồi tấn công. Dante dễ dàng tiếp chiêu, thế trận vẫn cân cho tới khi Bầu bất ngờ triệu hồi thanh kiếm thứ hai, rồi xin Dante tí huyết. Cùng lúc đó Dante cũng phản công và chém được vào áo giáp của Bầu. Modius đứng ngoài quan sát trận đấu của anh mình. Quen dần với các đòn đánh của Bầu, Dante đã tìm ra cơ hội dùng kiếm đâm Bầu một cú chí mạng vào bụng. Bầu gục xuống, không muốn thua cuộc như vậy. Bầu hóa quỷ khiến hắn cao to hơn và tốc độ nhanh hơn. Đòn đánh của hắn còn làm nổ tung các bóng đèn gần đó dù không chạm tay vào. Hăng say tấn công, Bầu nhảy lên ra đòn nhưng bị Dante đâm chết ngay trên không trung. Đau buồn trước cái chết của anh trai, Modius kể rằng 2000 năm trước, khi nhân giới và ma giới kết nối, Spada đã để lại một lời hứa với hai anh em. Ông muốn hai người phải có ý chí vươn lên và tiếp tục sống, rồi đi tới nhân giới rất sớm để bảo vệ loài người. Từ đó Bầu ngày ngày mong đợi Spada về, mong một lần được đấu kiếm với kiếm sĩ mạnh nhất. Hắn lấy đó làm mục đích sống của mình, còn Modius chán nản vì chờ đợi nên đã từ bỏ thanh kiếm của mình. Modius nói rằng chẳng có gì hay ho với một thứ dùng để tước đi mục đích sống của người khác. Anh muốn trả thù Dante vì đã làm thế với anh trai mình. Nói xong Modius lấy lại thanh kiếm rồi hóa quỷ tấn công Dante, cuối cùng cũng bị Dante đánh bại. Sáng hôm sau, Paddy tới và thấy áo khoác của Dante ướt sũng nằm vương vãi dưới sàn, liền gọi Dante dậy rồi bắt đầu dọn dẹp. Cô bé cũng mang theo nguyên liệu làm kem dâu để mời Modius khi anh tới. Dante nói với Paddy rằng Modius sẽ không tới, nói anh ta chợt nhớ đến lời hứa với một người từ rất lâu rồi. Modius và Bầu được Dante mai táng đặt cạnh ba thanh kiếm. Sid tìm được đến đó rồi lấy đi đầu của Bầu. Hắn rất thỏa mãn vì có vẻ mọi thứ đang diễn ra đúng như kế hoạch. Và hắn chỉ còn thiếu một vật để có thể thực hiện một thứ nghi lễ nào đó. Và vật hắn còn thiếu chính là sợi dây chuyền này. Nó hiện đang thuộc về một cô gái tóc vàng. Khi mới bước ra từ quán rượu, cô bị một ông chú bám theo với ý đồ xấu. Cô khuyên hắn nên tránh xa ra nhưng hắn không chịu nghe. Đột nhiên một con quỷ chui ra từ bức tường và xơi tái ông chủ. Nó tiếp tục muốn tấn công cô gái, nhưng sợi dây chuyền phát ra một luồng ánh sáng tấn công và thiếu đốt con quái bảo vệ cho cô gái. Tại văn phòng Devil May Cry, Paddy đang giận vì Dante bay bừa quá nhiều mà chẳng bao giờ chịu dọn. Cô bé gọi Dante với cây chổi bắt đứng dậy dọn dẹp. Dante phải chiều Paddy. Rồi, ta thực sự muốn biết mặt cha mẹ nhóc đấy. Câu nói của Dante khiến Paddy nhận ra mình không có cha mẹ. Cô tức giận rồi bỏ ra ngoài, không để Dante kịp giải thích. Cùng lúc đó Morrison cũng tới. Cô gái tóc vàng đi cùng ông lần này là Nina, chủ sở hữu của sợi dây chuyền kia. Cô muốn nhờ Dante giữ hộ sợi dây chuyền. Được biết đó là báu vật gia truyền của nhà Nina từ đời này sang đời khác.
một sợi dây vô giá. Trong suốt 10 năm nắm giữ, có rất nhiều kẻ cố gắng giết Nina để lấy được nó. Dante gặng hỏi Nina sao đã giữ một bảo vật lâu như vậy, giờ lại muốn giao nó cho người khác. Nina có vẻ lảng tránh câu hỏi và để Morrison trả lời hộ. Ông nói tại thời gian gần đây, Nina bị tấn công và đe dọa nhiều hơn bình thường. Cũng không có việc gì làm cho lắm, nên Dante nhận lời. Paddy sau khi bỏ đi thì lang thang trên phố. Cô bé vừa nhìn vào tấm hình vừa lẩm bẩm bảo Dante chẳng biết tế nhị chút nào. Có thể thấy người trong tấm hình rất giống với Nina. Có khả năng Nina chính là mẹ của Paddy. Bỗng trong một khoảnh khắc, Paddy nhìn thấy hình bóng của ai đó giống mẹ lướt qua phía bên kia đường. Cô vội vã đuổi theo nhưng lại để mất dấu. Sau khi nhận job, Dante tới quán Freddy như thường lệ, ngồi vừa ăn vừa xem xét trước vòng. Chợt có Lady ghé qua hỏi thăm tình hình ông bạn thân. Dante nói mình đang nhận bảo vệ sợi dây chuyền này. Lady cầm lên ngắm nghía một lúc rồi trả lại. Có vẻ như Lady đã nhận ra gì đó. Có thể thấy nét mặt cô lúc ra khỏi quán khá căng thẳng. Về phía Nina đang ở trong một khách sạn nói chuyện với Simon, một người bạn. Simon là một người rất bí ẩn và mái tóc dài và luôn đeo kính râm. Có vẻ chính anh ta đã gợi ý cho Nina giao sợi dây chuyền cho Dante. Nina nói với sợi dây chuyền, cô có thể chống lại những con quỷ yếu. Simon cho rằng không phải lúc nào kẻ thù cũng yếu, và anh ta đã đúng. Con quỷ cho đến hôm nay là một con khá mạnh. Nó có cơ thể to lớn, di chuyển cực kỳ linh hoạt và sức phá hoại cao. Hơn nữa, nó không hề giấu ý định muốn cướp lấy món bảo vật đó. Nina tỏ ra lo lắng, sợ Dante gặp bất trắc gì, liền rời khách sạn chạy đến chỗ xảy ra vụ nổ. Paddy cũng nghĩ Dante ở đó nên bắt đầu đi qua. Dante sau một hồi vật lộn cũng áp đảo ngược lại con quái, làm nó mắc kẹt dưới một đống đổ nát. Lúc chuẩn bị Dante kết liễu, nó nói nếu có được viên đá này, chủ nhân của nó sẽ trở nên mạnh mẽ hơn. Không hiểu người đang nói gì, nhưng đến giờ đi ngủ rồi. Nói rồi anh nổ súng, tiễn luôn tên quỷ. Vừa xong thì Nina tới, cũng ngạc nhiên khi Dante có thể xử được một con như vậy. Lúc này Dante được giới thiệu với Simon. Nina nói Simon là người nói cho cô nghe mọi thứ về Dante. Vì không muốn người khác liên lụy, Nina yêu cầu lấy lại viên đá. Dante trả lời, vậy cô thanh toán tiền công nhá. Nina nói sẽ trả vào ngày mai, thế nên Dante cũng sẽ giao sợi dây vào ngày mai. Họ hẹn nhau ở văn phòng, đúng lúc Paddy tới và nhìn thấy Nina. Cô bé nhận ra ngay đó là mẹ mình, liền chạy tới. Vừa chạy vừa gọi mẹ. Nina thấy Paddy liền quay lưng vội vã rời đi. Paddy vấp ngã giữa đường nên không theo kịp. Dante tới đỡ rồi bảo Paddy đến văn phòng vào ngày mai. Nina sẽ tới để lấy đồ. Trong lúc mải nói chuyện, một bàn tay ai đó đang lén lút chạm vào sợi dây Dante đang giữ. Bất ngờ quay lại, Dante thấy Simon đang đứng phía sau mình. Anh không nói gì cả rồi bỏ đi. Phía sau lưng, Simon đang che giấu bàn tay vừa bị bỏng còn đang bốc hơi. Đó là dấu hiệu cho thấy Simon là quỷ. Hắn nói sự tự tin của người sẽ giết chết người. Vừa nói vừa rút dao tiến tới xác con quỷ vừa bị tiêu diệt rồi cắt lấy gì đó. Chiều hôm sau, trong căn hộ nhỏ của mình, Nina nằm lặng trên giường, đầu óc vẫn còn vương vấn suy nghĩ về Paddy. Có tiếng gõ cửa vang lên, cô đứng dậy ra mở thì thấy Simon đang đứng trước cửa, người mà cô đã nhờ cậy một việc. Nina nhờ anh đến gặp Dante để lấy lại dây chuyền và thanh toán số tiền như thỏa thuận ban đầu. Khi Simon hỏi lại rằng liệu cô có thể tự mình làm việc đó không, Nina lắc đầu từ chối. Cô nói rằng không muốn gặp Paddy và phần tiền còn thiếu sẽ được trừ vào khoản nợ. Không nói thêm lời nào, Simon bước tới kéo rèm cửa sổ để ánh sáng mặt trời dọi thẳng vào phòng. Lúc ấy Nina nhìn thấy bàn tay trái đang được băng bó của Simon. Thấy vậy Nina hỏi chuyện gì đã xảy ra và Simon chỉ cười và nói anh bị bỏng tay khi pha cà phê sáng. Nhưng trước Nina biết là anh không hề thích cà phê. Simon biết mình đã lộ, liền ra tay đánh ngất Nina. Paddy tới Devil May Cry như đã hẹn, tuy nhiên không thấy Nina đến. Dante hỏi Morrison có tin tưởng cô gái này không. Morrison nói ông cũng không được cho biết chuyện sợi dây chuyền đó bị quỷ săn đuổi. Có quá nhiều điều bí ẩn trong vụ này. Morrison nói nếu muốn tìm thì Nina đang ở trong một khách sạn gần đây, khách sạn Grandia. Vừa nghe thấy tên khách sạn, Paddy đã giật mình đứng bất động một lúc. Dante đặt sợi dây lên bàn rồi chuyển qua chơi bia trong lúc đợi. Paddy mở cửa vội vã chạy ra ngoài. Điện thoại Dante đổ chuông, đầu dây bên kia là Trish. Cô nói cho Dante điều gì đó liên quan đến sợi dây chuyền, thứ mà cô đã tới tận Thư viện Quốc gia để tìm hiểu. Còn nói muốn biết thêm thông tin thì cô có thể tìm thêm tài liệu. Dante nhìn xuống bàn và nhận ra Paddy đã lấy nó đem đi tìm mẹ rồi. Anh vội vã bảo Morrison lái xe chở mình tới khách sạn. Một lúc sau, Nina tỉnh dậy và nhận ra mình đang bị trói vào ghế, đặt giữa một nghi lễ kỳ quái. Trước mặt cô là Simon đang lạnh lùng quan sát. Hoang mang và sợ hãi, Nina cố gắng hỏi anh ta là ai và mục đích thực sự của anh ta là gì, nhưng không nhận được câu trả lời. Nina bắt đầu nghi ngờ danh tính của người đứng trước mặt mình.
Cô hỏi liệu anh ta có phải là một con quỷ không? Nếu đúng là quỷ thì tại sao sợi dây chuyền lại không có phản ứng gì? Simon, hay đúng hơn, kẻ đang giả dạng anh ta, mỉm cười và giải thích rằng mặt dây chuyền chỉ phản ứng với những con quỷ có sức mạnh thực sự, còn hắn chỉ là một con quỷ yếu. Rồi hắn tự xé bỏ lớp vỏ con người, lộ ra kẻ phía sau chính là Sid. Thì ra hắn đã đứng sau tất cả. Từ đầu hắn đã lên kế hoạch để thu thập đủ những lễ vật cần thiết cho nghi lễ này. Ta có thể nhận ra nó gồm có đầu của Modius, chiếc mặt nạ 3 mắt, đầu của quỷ rơi lửa và đầu của con bị Dante tiêu diệt hôm qua. Chỉ còn thiếu sợi dây chuyền của Nina, và đó là thứ Paddy mang đến cho hắn. Cô bé lẻn qua mắt bảo vệ và tìm đến phòng của Nina. Dante thì không dễ dàng như vậy. Anh dùng súng đe dọa tên nhân viên xong mới đi tiếp được. Vừa mở cửa phòng, Paddy thẫn thờ khi thấy mẹ bị tên quỷ bắt làm con tin. Sid bắt Paddy đặt sợi dây chuyền lên trước bàn của nghi lễ. Cô bé ngoan ngoãn làm theo. Thế là nghi lễ chính thức bắt đầu. Một cánh cổng mở ra và Sid ngay lập tức nhảy vào. Hắn vô cùng sung sướng khi giờ hắn đã vượt qua tứ đại thiên vương và trở thành vua của thế giới quỷ. Dante tới nhưng đã muộn. Hiểu ra tình hình, Dante bảo Morrison sơ tán khách sạn rồi cũng nhảy xuống theo. Đến nơi, Dante chạm trán Sid. Về ngoại hình thì không khác gì, nhưng hắn giờ đã tự tin hơn rất nhiều vì đã có được sức mạnh của Abigail, sức mạnh của quỷ vương. Dante giơ súng lên bắn liên tục khiến tên quỷ tàn xác, máu của hắn chảy ra khắp nơi. Tưởng như vậy là xong, bỗng dưng tiếng cười của Sid cất lên. Dante giật mình nhận ra chân của mình bị tay hắn tóm lại. Khuôn mặt của Sid hiện lên trên vũng máu. Hắn hồi sinh với cơ thể to lớn hơn từ vũng máu, rồi cứ như vậy tấn công Dante. Bên ngoài xuất hiện động đất dữ dội. Morrison sơ tán thành công mọi người ra khỏi khách sạn. Một ánh sáng xanh tỏa ra trên nóc tòa nhà. Nina lúc này gục xuống và nói thế giới này kết thúc rồi. Dante đã bị Sid đánh bại rồi treo lên thập giá với thanh kiếm của chính mình đập vào ngực. Lady vừa lái xe đến tòa nhà hội ngộ với Morrison. Cô đã tìm hiểu ra sự thật về nghi lễ. Có một câu chuyện về Alan Lowell, một pháp sư có khả năng điều khiển được quỷ dữ. Tuy nhiên, có một con quỷ dữ duy nhất mà Alan không thể chế ngự, đó là Abigail. Alan cố hết sức nhưng chỉ phong ấn được phần sức mạnh, rồi cố gắng để nó không rơi vào tay kẻ khác. Để làm vậy, ông đã thiết lập nên nhiều kết giới chắc chắn, và trong lúc thiết lập, một hòn đá ma thuật được sinh ra có tên là nước mắt Alan, cũng chính là hòn đá trên sợi dây chuyền. Vì thế sợi dây này chính là chìa khóa để mở phong ấn Abigail. Sid sau khi hạ được Dante bắt đầu rời khỏi cánh cổng để quay lại nhân giới. Càng đi lên, cơ thể hắn càng biến đổi, cuối cùng trở thành một con quái vật mang sức mạnh của Abigail. Hắn trèo lên nóc tòa khách sạn và bắt đầu phóng tia năng lượng phát nổ phá hủy thành phố. Mảnh vỡ lớn rơi ra từ tòa nhà, rơi xuống đầu cậu bé đi lạc may mắn, được Trish kịp thời cản lại. Một cánh cổng khác mở rộng từ chân khách sạn, nhanh chóng lan ra khắp đất nước. Những con quỷ cứ thế chui ra từ khắp nơi tấn công dân thường. Paddy quyết định chạy vào khách sạn đang bốc cháy để gọi Dante. Nina và Morrison tức tốc chạy theo sau để bảo vệ. Còn Lady cùng với Trish ở lại bên ngoài cố gắng tiêu diệt nhiều người nhất có thể. Toàn bộ hành lang phía bên trong khách sạn đều chìm trong biển lửa. Morrison bảo hai người đứng đợi trong lúc ông chạy đi tìm cách dập. Tại đây hai người đã nói chuyện, bộc lộ hết nỗi lòng và tha thứ cho nhau. Bỗng nước từ đâu xả xuống dập tắt ngọn lửa. Morrison đã sửa được hệ thống chống cháy. Họ đến căn phòng và thấy viên đá phép đã bị đập vỡ. Xung quanh những con quỷ xương xuất hiện khắp nơi, bắt lấy cả ba người. Tình thế đang nguy cấp thì có một tia sáng phát ra từ chiếc vòng cổ của Paddy đẩy lui bọn quỷ. Nina nhận ra chiếc vòng của Paddy cũng là một phần của nước mắt Alan. Tuy không mạnh bằng viên gốc nhưng vẫn có thể bảo vệ được Paddy. Một phần nhỏ cánh cổng được mở ra, Paddy nhảy ngay xuống trước khi nó đóng lại. Tỉnh lại trong một khu rừng tối, nhờ sợi dây chuyền nên cô không bị tấn công. Paddy men theo lối đi và tới được nơi Dante bị treo. Chỉ có một lối nhỏ duy nhất và hai bên là vực. Paddy nhanh chóng chạy tới rồi nhảy lên người Dante để xua đuổi đám quỷ xương đang cố trèo lên. Paddy cố gắng dùng mọi cách để gọi Dante dậy. Cô xin lỗi vì những điều đã làm và nói mình thực sự hạnh phúc khi sống với Dante. Đột nhiên, Sid nắm lấy chân Paddy rồi kéo cô xuống vực. Paddy tỉnh lại trong căn phòng ban đầu, xung quanh hoàn toàn không có ai khác. Bất ngờ Sid ngó vào từ cửa sổ và nói chuyện với Paddy. Thì ra hắn kéo cô quay lại để cảm ơn vì đã giúp hắn có được sức mạnh để thống trị thế giới. Lũ quỷ trong phòng bao vây và tấn công Paddy. Đúng lúc này những tiếng súng nổ ra, đám quỷ xương bị quét sạch nhanh chóng. Dante đã tỉnh lại kịp lúc. Anh rút kiếm ra khỏi người rồi nhảy lên nóc tòa nhà đối đầu với Sid. Với sức mạnh của mình, Sid ra nhiều đòn mạnh mẽ khiến Dante bị thương nặng, rồi triệu hồi gai nhọn từ mặt đất đục nhiều lỗ trên người Dante. Thế nhưng Dante lại nở nụ cười nói, mi chỉ có bấy nhiêu thôi hả, rồi bẻ gãy tất cả. Từng bước tiến lại gần khiến con quỷ bắt đầu sợ hãi. Dante triệu hồi lại thanh kiếm rồi chuẩn bị tung đòn tất sát. Sid cũng dùng hết sức lần này. Áp lực tỏa ra từ đòn chém của Dante lên đến cực điểm rồi nổ tung. Lớp vỏ Abigail của Sid bị phá hủy.
Hắn trở lại về một tên quỷ yếu đuối. Hắn cầu xin sự tha thứ từ Dante, nhưng anh nói lần này thì không được. Sid tức giận lao lên. Dante chĩa súng nói jackpot rồi tiêu diệt hắn ngay lập tức. Cuộc chiến đã kết thúc. Paddy rời Devil May Cry chuyển về chung sống với mẹ, còn Dante vẫn tiếp tục với vai trò của mình, một thợ săn quỷ hết mình vì công việc. Devil May Cry không chỉ là một bản truyền thể từ game hành động nổi tiếng, mà còn là một hành trình nội tâm của Dante. Thợ săn quỷ mang trong mình nỗi cô đơn sâu sắc dưới vẻ ngoài bất cần. Dưới lớp vỏ bọc đầy phong cách là những khoảnh khắc tĩnh lặng, những mảnh ký ức và cả những mối liên kết mong manh nhưng đầy ý nghĩa của con người và quỷ dữ. Bộ phim đã thành công trong việc khắc họa thế giới ngầm tăm tối, nơi những trận chiến dữ dội song hành với những khoảnh khắc nhân văn và đầy ý nghĩa. Dù mang trong mình dòng máu quỷ, Dante vẫn lựa chọn đứng về phía con người, lặng lẽ chiến đấu, không cần vinh quang, chỉ để bảo vệ những điều anh yêu quý trên thế giới tươi đẹp này. Còn bây giờ thì nếu thấy hay, nhớ để lại một like và một share ủng hộ chúng mình. Đừng quên bấm nút subscribe để nhận thông báo và nhớ đăng ký cả hội viên để không bỏ lỡ những video hấp dẫn phía sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. See ya!